Tôi là người trực tổng đài 911 và chúng tôi nhận được một số cuộc gọi rất lạ. Tôi là người trực tổng đài 911 và khu vực của chúng tôi thiếu kinh phí nghiêm trọng so với số cuộc gọi bất thường mà chúng tôi nhận được. Tôi không thích công việc của mình mấy, nhưng cơ hội tìm kiếm việc làm thì ít ỏi, và trung tâm cuộc gọi lại ở gần nơi tôi sống, chỉ cần đi bộ là tới. Các cuộc gọi thường xoay quanh từ những việc bình thường như tranh chấp gia đình và trộm cắp, cho đến những việc không bình thường, như việc động vật bị cạo lông và các công trình không ở đúng vị trí, hoặc ở đúng vị trí không nên ở. Để hình dung cho điều tôi muốn nói, đây là một cuộc gọi mà ban đầu tôi nghĩ nó sẽ khá là bình thường. 11 giờ 52 phút tối, điện thoại đổ chuông. Tôi đặt cuốn sách xuống và đeo ống nghe lên tai. 911, tình huống khẩn cấp của bạn là gì? Một giọng nói nhỏ nhẹ trả lời, nghe có vẻ yếu ớt. Cháu cần một chú cảnh sát đến đây. Việc nghe giọng của một đứa trẻ là một bất ngờ không mấy dễ chịu. Chắc chắn rồi. Cháu có thể cho cô biết chuyện gì đang xảy ra không? Tôi có thể nghe thấy tiếng thở không đều. Dù rất muốn, tuy vậy tôi biết mình không nên hỏi lại. Cuối cùng, con bé trả lời, có người xấu đang ở trong nhà cháu. Tim tôi trùng xuống. Tôi đã sẵn sàng để gọi cảnh sát trong vài phút. Được rồi, cháu có thể cho cô biết cháu đang ở đâu và liệu cháu có an toàn không? Tôi chờ đợi câu trả lời của con bé. Giọng nó nhỏ hơn. Cháu đang ở nhà. Cháu trốn trong tủ quần áo, dưới đống quần áo. Cháu nghĩ ông ta đã làm mẹ bị thương. Cách nói chuyện dứt khoát của con bé làm tôi đau lòng. Tôi đã lấy được địa chỉ từ con bé và cảnh sát được thông báo sẽ có mặt sau 5 phút. Cảnh sát đang trên đường đi, họ sẽ đến sớm thôi. Cháu hãy im lặng và giữ liên lạc với cô được không? Tôi hỏi con bé. Chúng tôi có một bộ radio liên lạc với cảnh sát trong trung tâm cuộc gọi. Tôi bật nó lên và lắng nghe. Cảnh sát 1 thông báo. Trung tâm. Chúng tôi đã đến, ngôi nhà khá cũ kỹ và bị bỏ hoang. Đang tiến vào phía trước, cửa trước không khóa. Cảnh sát 2 nói theo, cửa sau cũng không khóa, đang tiến vào. Tôi có thể nghe thấy tiếng mở cửa qua tai nghe của mình. Họ đã đến đúng chỗ. Tim tôi đập mạnh. Tôi thì thầm vào micro. Cảnh sát đã đến rồi. Cháu hãy để họ kiểm tra ngôi nhà nhé. Lúc này, con bé cười khúc khích nói, cháu biết rồi. Tôi đơ người. Câu trả lời của con bé này có vấn đề. Nó làm tôi cảm thấy buồn nôn. Tôi giật mình khi bộ đàm cảnh sát vang lên. Cảnh sát 1 thông báo, tôi tìm thấy một thi thể ở đây. Mọi thứ rất lộn xộn, có lẽ là đã bị tấn công bởi động vật hoặc là một tên tâm thần với vũ khí sắc bén. Chúng tôi đang tiếp tục tìm kiếm con bé. Đột nhiên, có tiếng của đứa bé gái đang hát một bài hát ru vang lên qua tai nghe của tôi. Tôi không thể tắt nó đi. Một trong những cảnh sát hét to, cái quái gì vậy? Sau đó là tiếng súng nổ, rồi đến tiếng hét. Rất nhiều tiếng hét. Tiếng vải bị xé rách, tiếng la đau đớn và những âm thanh ướt át không thể nhận dạng tràn vào tai tôi. Nhanh như khi bắt đầu, tất cả kết thúc. Chỉ còn lại tiếng hát của con bé. Với đôi mắt đẫm lệ, tôi nhìn về phía giám sát viên của mình, người đã kết nối vào đường dây của tôi. Khuôn mặt của ông ấy cũng phản chiếu sự sửng sốt và kinh tởm. Tôi gần như ngã ra khỏi ghế khi con bé lại lên tiếng. Cảm ơn nhé. Con quỷ nhỏ lại cười khúc khích một lần nữa. Tiếng thở nặng nề là tất cả những thứ còn lại tôi có thể nghe thấy khi tôi với tay nhấn nút ngắt kết nối. Giám sát viên của tôi đi về phía bản đồ của quận. Ông ấy lấy một chiếc ghim màu đỏ từ hộp và cắm nó vào bản đồ. Chiếc ghim đó đã gia nhập cùng với hàng trăm chiếc ghim đỏ khác. Mỗi chiếc đều đánh dấu một địa chỉ mà chúng tôi sẽ không bao giờ gửi nhân viên đến nữa. Những cuộc gọi bình thường được đánh dấu bằng chiếc ghim màu xanh lá cây, ghim màu vàng dành cho các cuộc gọi bất thường, và màu đỏ như đã đề cập trước đó dành cho những nơi mà chúng tôi sẽ không bao giờ. Cuộc gọi cuối cùng mà tôi chia sẻ có hơi nặng nề. May mắn thay, chúng tôi không thường xuyên nhận được những cuộc gọi như thế. Vâng, bản đồ của chúng tôi có nhiều ghim đỏ, nhưng đó là hồ sơ đã hàng thập kỷ. Và đúng là các cuộc gọi màu đỏ đã tăng lên đáng kể trong vài năm qua. Nhưng mọi thứ không phải lúc nào cũng tối tăm ở trung tâm 911 Greenbrier. Khi gần đến hết ca trực đêm thì bỗng điện thoại sáng lên, tôi đeo tai nghe vào và nhấn nút. Trung tâm 911 Greenbrier, tôi có thể giúp gì cho bạn? Giọng của người ở đầu dây bên kia là một phụ nữ.
có lẽ là một người trung niên và rất khó chịu. Tôi cần một cảnh sát đến đây và có súng. Thưa bà có đang gặp nguy hiểm không? Bà có thể cho tôi địa chỉ không? Tôi hỏi. Người gọi thở dài với vẻ khó chịu. Tôi gọi các người làm gì nếu không cần đến các người cơ chứ? Đừng mất thời gian nữa, hãy cử một cảnh sát đến đây. Giọng bà ta trở nên cao đến mức làm tôi nhăn mặt. Giám sát viên của tôi chú ý và ra dấu hỏi, ổn chứ? Và tôi ra hiệu đáp lại bằng 2 ngón cái. Dĩ nhiên, thưa bà có thể cho tôi địa chỉ hoặc góc đường không? Tôi tiếp tục hỏi. Bà ấy gầm lên qua điện thoại. Các người phí tiền thuế của tôi và những thứ ngớ ngẩn, nhưng không thể định vị cuộc gọi của tôi à? Được rồi, góc đường Grover và Third. Tôi cảm ơn bà ấy và hỏi xem có chi tiết nào không. Bà ta trả lời to và rõ. Có một con nai sừng tấm trong bồn tắm của tôi. Tôi định đi tắm vào buổi sáng và có một con nai sừng tấm đứng trong bồn. Tôi không biết phải nói gì. Tôi đã mong đợi một lời phàn nàn về tiếng ồn hoặc là báo cáo về một người khả nghi nào đó, chứ không phải là một con vật hoang dã. Tôi gõ thông tin vào máy tính và gửi đến phía cảnh sát. Chưa đầy 1 phút sau, điện thoại cá nhân của tôi sáng lên với một tin nhắn. Này Kylie, ý cô nó là nai sừng tấm thật à? Đó là tin nhắn từ Andrew, người điều phối đến đó vào tối nay. Tôi xác nhận rằng đó thực sự là một con nai sừng tấm. Anh ta nhắn lại. Thật kỳ quặc, tôi sẽ báo cho các sĩ quan biết. 20 phút sau, tôi đã được nghe toàn bộ sự việc trên radio của cảnh sát. Đội kiểm soát động vật đã gây mê con vật và rồi phát hiện rằng nó không thể chui qua cửa. Cuối cùng, họ phải gỡ bỏ một bức tường bên ngoài, rồi sử dụng một chiếc xe nâng để nhấc con vật tội nghiệp kia ra khỏi bồn tắm. Nhưng trong quá trình đó, con nai bỗng tỉnh lại và phá đứt dây trói. Nó rơi xuống đất khi chạy vào rừng, nhưng có vẻ không bị thương. Còn về việc nó vào trong đó như thế nào, tôi đoán có lẽ tôi và bạn cũng đang nghĩ như nhau thôi. Ca trực đêm là một câu chuyện hoàn toàn khác. Giống như lúc mọi người không dùng trí óc của họ khi mặt trời lặn. Rất khó để tìm được người sẵn sàng làm ca đêm, một phần cũng vì sự điên rồ, nhưng phần lớn là vì Jordan. Jordan không phải là người địa phương như hầu hết chúng tôi, làm việc ở trung tâm cuộc gọi. Ông ấy từng là một biên tập viên nổi tiếng cho một tờ báo ở bờ đông trước khi bị sa thải và chuyển đến quận Greenbrier nhỏ bé này. Tin đồn lan truyền khắp văn phòng về lý do ông ta bị sa thải. Không có tin nào là dễ nghe cả. Nhưng Jordan đã tự chuốc lấy điều đó. Ông ta rất khó chịu, chỉ cần đến muộn 5 phút thôi là bị ông ta viết báo cáo. Nếu bạn bỏ sót một chi tiết trong cuộc gọi, bị báo cáo, có ai đó gọi lại để phàn nàn về bạn. Đúng rồi, lại một báo cáo. Tôi là người khá trầm tính và thường chỉ tập trung vào công việc trong khi làm nhiệm vụ. Tôi nghĩ đó là lý do chính Jordan không làm phiền đến tôi. Tôi vẫn thích ca ngày hơn, nhưng vì tôi được trả thêm $1 mỗi giờ khi làm đêm và có thể hòa hợp với giám sát viên ca đêm, tôi thường nhận nhiều ca đêm hơn hầu hết mọi người. Có một cuộc gọi tôi nhận được trong một ca đêm mà đến giờ vẫn khiến tôi khó chịu. Đêm đó khá yên tĩnh. Chúng tôi nhận được một cuộc gọi khá sớm về việc một con gấu mèo ăn trộm thùng rác và đem giấu trong rừng. Đội kiểm soát động vật phải xử lý con vật nặng hơn 16 kg, nhưng không ai bị thương và thùng rác được trả lại cho chủ của chúng. 5 giờ 02 phút sáng, điện thoại reo và tôi nghe máy. Trung tâm 911 Greenbrier. Tình huống khẩn cấp của bạn là gì? Một giọng đàn ông trả lời. Anh ta nghe có vẻ bực bội. Chào, điều này nghe có vẻ ngớ ngẩn nhưng tôi bị mắc kẹt trong chính căn nhà của mình. Được rồi thưa anh, tôi đang nói chuyện với ai và anh có đang gặp nguy hiểm ngay bây giờ không? Tôi hỏi. Người đàn ông trả lời. Tôi là James Oswald. Không, tôi không nghĩ là mình đang gặp nguy hiểm. Chỉ là tôi không thể ra ngoài được. Tôi chỉ cần ai đó đến mở cửa thôi. Có được không? James, anh đang nói rằng cửa nhà anh không mở được sao? Anh đã thử cửa sau hoặc cửa sổ chưa? Tôi hỏi. Giọng James trở nên hơi khó chịu. Cô nghĩ tôi chưa thử sao? Tôi đã bị kẹt ở đây một lúc rồi và đã thử mọi cách ngoại trừ việc phá tường, được chưa? Tôi cần ai đó đến đây và có thể phá cửa. Được rồi James, tôi sẽ gọi đội cứu hỏa đến đó sớm nhất có thể. Anh có thể cho tôi biết địa chỉ không? Tôi tiếp tục hỏi.
Anh ấy dường như đã nguôi giận. Tôi nhận được địa chỉ của anh ta và chuyển nó cho đội cứu hỏa Greenbrier. Tôi trò chuyện với James trong khi anh ấy chờ đội cứu hộ đến. Anh ấy giải thích rằng anh ấy đã cố đạp cửa nhưng không thành công. Anh ấy thậm chí đã thử đạp cửa sổ, nhưng chúng là kính an ninh nên anh ấy không thể phá vỡ chúng. Tôi thấy điều đó hơi kỳ lạ, nhưng không bình luận gì. 30 phút sau, tôi nhận được thông báo từ đội cứu hỏa rằng họ đã đến hiện trường. Tôi nghe thấy giọng họ qua radio. Đội cứu hỏa Greenbrier, có ai ở nhà không? Không có hồi đáp. Họ gọi thêm vài lần nữa. Đội cứu hỏa Greenbrier, anh có nghe chúng tôi nói không? Anh có cần trợ giúp gì không? Xin chào. James im lặng. Tôi gọi qua tai nghe. James, đội cứu hỏa đang ở cửa trước. Anh có nghe thấy họ không? Tôi có thể nghe thấy tiếng thở của James, nhưng nó không đều. Cảm thấy bất an, tôi gọi radio cho đội cứu hộ. Này các cậu, chú ý nhé, có điều gì đó không ổn ở đây. Tôi không biết nói gì. Chẳng có gì nhiều ở đây. Là một ngôi nhà bỏ hoang. Không có ai ở nhà, và trông như đã lâu không có người ở. Cửa trước thậm chí còn không khóa. Một nhân viên của đội cứu hỏa đáp lời tôi. Tôi có thể nghe thấy tiếng bước chân họ vang lên khi họ nói chuyện với tôi qua radio. Chúng tôi sẽ kiểm tra nhanh toàn bộ khu vực, nhưng chúng tôi thấy cửa sổ đã vỡ, cửa không khóa và bụi bặm trên đó đủ để trồng ngô. Cảm thấy hơi khó chịu, tôi tắt radio và tập trung vào tai nghe. James, đây có phải là trò đùa không? Tôi nghe thấy tiếng sụt xịt, và giọng James lại vang lên. Làm ơn, đừng cúp máy. Dù có chuyện gì xảy ra, xin đừng cúp máy. Sự tuyệt vọng trong giọng nói của anh ấy là thật. Tôi không biết liệu mình có thể gọi lại không. Lâu quá rồi. Quá lâu, tôi đã cố gắng gọi mỗi ngày. Tôi đã cố gắng gọi nhưng không ai trả lời. Nếu họ trả lời thì họ không nghe thấy tôi, và rồi lại cúp máy. Làm ơn chỉ cần nghe tôi nói được không? Tôi không bỏ rơi gia đình mình, tôi không bỏ trốn. Trời ơi, chắc họ đang nghĩ những điều tồi tệ nhất về tôi. Tôi chỉ đang làm công việc của mình, được không? Tôi chỉ kiểm tra ngôi nhà. Tôi là người kiểm tra những căn nhà. Đó là công việc của tôi. Tôi vào đây và không có ai cả. Vì vậy tôi đã làm công việc của mình. Nhưng tôi không thể ra ngoài. Tôi nhớ gia đình mình. Tôi không biết tại sao tôi không thể ra ngoài. Giọng anh ấy gấp và hoảng loạn. Khoan đã James, anh đang nói rằng mình đang ở trong ngôi nhà đó sao? Tôi cảm thấy như máu đang rút khỏi mặt mình. Phải, anh ấy hét lên. Tôi đang ở trong nhà, được không? Tôi đã ở đây không biết bao lâu rồi. Có một cái điện thoại trên tường. Tôi cố gọi hàng ngày để nghe ai đó trả lời, để ai đó đến và đưa tôi ra khỏi cái địa ngục này. Vì vậy, tôi cầu xin cô đừng cúp máy. Tôi đã không nghe thấy giọng nói nào từ rất lâu. Tôi cần biết. Không, tôi cần gia đình mình biết. Tôi cần họ biết rằng tôi không bỏ rơi họ. Con trai tôi cần bố nó. James ngày càng trở nên cuồng loạn. Tên tôi là James Oswald, tôi là người kiểm tra nhà. Tôi cố chen vào. James, tôi cần anh. Làm ơn, vì Chúa, xin hãy cứu tôi. Giọng anh ấy vang dội qua tai nghe của tôi. Tôi nhăn mặt vì âm lượng đột ngột tăng lên. Anh ấy bật khóc, xen lẫn vài lời nói không rõ ràng. Tiếng của James Oswald dần chuyển thành tiếng rẻ. Anh ấy cầu xin thêm vài lần nữa trước khi đường dây bị ngắt. Tôi ngồi đó và cố gắng hiểu những gì mình vừa nghe. Đó là một trò đùa tinh vi hay có điều gì đó tồi tệ hơn? Jordan ngả người trên ghế để có thể nhìn ra khỏi văn phòng, rồi nhìn sang tôi và nói: Kaylee, đừng quên ghim cuộc gọi. Ông ấy trở lại với công việc đang làm, như thể cuộc gọi mà chúng tôi vừa nhận chỉ là một yêu cầu thông thường về một con mèo bị mắc kẹt trên cây. Với cảm giác bần thần lang khắp người, tôi làm theo lời ông ấy. Tôi ghim một cái ghim màu vàng vào địa chỉ mà cuộc gọi đã báo tới. Khi về nhà đêm đó, tôi không thể ngừng nghĩ về James. Tôi cần biết liệu có sự thật nào trong câu chuyện của anh ấy không. Tôi tìm kiếm tên của anh ta trên Google và kết quả trả về rất nhiều. Các báo cáo về người mất tích, các bản tin ghi lại cảnh người vợ đau khổ của anh ấy, cầu xin mọi người cung cấp bất kỳ thông tin nào. Tôi không thể tự mình xem đoạn video về đứa con trai 5 tuổi của James nói về người cha mất tích của nó. Chỉ cần nhìn vào hình thu nhỏ cũng đã khiến tôi rơi nước mắt. Nỗi buồn nặng nề đó đè nặng lên đứa trẻ nhỏ bé ấy từ quá sớm. Tôi đã cân nhắc liên hệ với gia đình anh. Tôi không biết mình sẽ nói gì, nhưng tôi cảm thấy rằng họ cần sự khép lại. Họ xứng đáng có được câu trả lời.
Nhưng báo cáo mới nhất là từ năm 1986, con trai của James giờ đây đã lớn hơn cả tôi rồi. Không, điều đó sẽ không giúp ích được gì nữa. Tôi đóng laptop lại. Tôi sẽ không khơi lại những vết thương cũ của họ nữa. Tôi mệt rồi. Có lẽ hôm nay tôi sẽ đi ngủ sớm. Chào mọi người. Tôi rất vui vì các bạn đã yêu thích bài đăng trước đó của tôi về những cuộc gọi kỳ lạ mà chúng tôi nhận được tại tổng đài 911 Greenbrier. Để trả lời cho một số câu hỏi, chúng tôi không có đội đặc nhiệm SWAT tại Greenbrier. Các sĩ quan của chúng tôi mỗi năm đều được trợ cấp khá lớn cho việc mua vũ khí và áo giáp bảo vệ. Bạn có thể thắc mắc tại sao lại có người muốn làm việc trong lực lượng cảnh sát trong khi tỷ lệ tử vong khá cao. Chà, hầu hết là vì tiền. Nếu bạn vượt qua được giai đoạn thử việc, thu nhập của bạn sẽ vào khoảng $200,000 mỗi năm, bao gồm tất cả các phúc lợi và trợ cấp. Và để rõ ràng hơn, hầu hết các sĩ quan đều có thể về hưu, làm việc tại sở cảnh sát Greenbrier, không phải là một mức án tử. Thật không may, tôi bị cuốn vào việc đọc bình luận của các bạn và đã đến nơi làm việc lúc 6 giờ 1 phút chiều. Khi tôi bước vào cửa để thay ca cho Andy, anh ấy đã nhìn tôi với ánh mắt đủ để tôi hiểu tất cả. Sự vắng mặt của tôi đã bị ghi nhận. Andy trao cho tôi một cái nhìn cảm thông khi đi ngang qua. Rõ ràng anh ấy không muốn ở lại thêm phút nào nữa. Giám sát ca đêm Jordan gọi lớn từ văn phòng của ông ta. Keely, vào đây. Tôi thở dài để đồ đạc lên bàn rồi đi về phía căn phòng nhỏ mà Jordan dùng làm văn phòng. Chào Jordan, có chuyện gì vậy? Tôi hỏi. Tôi không chấp nhận việc đi muộn. Đây là cảnh cáo bằng lời đầu tiên của cô. Lần tới tôi sẽ phải báo cáo vi phạm đấy. Ông ta nói. Thật đấy á? Tôi đã đến sớm 10 phút hàng tháng trời. Chỉ trễ có 1 phút mà anh định lấy điều đó để chống lại tôi à? Tôi nhăn mặt. Ánh mắt lạnh lùng của Jordan không thể hiện chút khoan dung nào. Kylie, vì sao cô nghĩ rằng việc làm đúng yêu cầu tối thiểu lại có thể biện minh cho việc cô không bị kỷ luật? Tôi cảm thấy mặt mình đỏ bừng. Jordan dường như không để ý hoặc không quan tâm. May mắn là điện thoại reo trước khi tôi kịp buông lời phản bác. Jordan ra hiệu cho tôi ra ngoài trước khi quay lại màn hình của mình. Tôi đeo tai nghe, hít một hơi sâu và bắt đầu với tông giọng dịch vụ khách hàng. Đây là tổng đài 911 Greenbrier. Tôi có thể giúp gì cho bạn? Giọng nói của một cô gái vang lên, trẻ trung, có thể là sinh viên đại học. À, xin chào, tôi không chắc tôi có gọi đúng số hay không, nhưng các thông báo công cộng đều nói phải báo cáo những sự việc kỳ lạ. Giọng cô ấy nhỏ dần. Được rồi, hãy bắt đầu bằng tên của cô và cho tôi biết chuyện gì đang xảy ra. Tôi có thể nghe cô ấy đang phân vân và lo lắng. Tôi không thực sự muốn dính líu vào nó đâu. Tôi là người mới ở đây và không muốn gây ấn tượng xấu, cô hiểu chứ? Có một anh chàng đang đi trên đường và anh ấy khỏa thân. Trông giống như không mặc gì cả. Tôi ủng hộ việc mọi người sống theo ý muốn của mình, nhưng có trẻ nhỏ trên con đường này và chúng không cần phải thấy cảnh đó. Tất cả các cuộc gọi đều được giữ ẩn danh, tôi đảm bảo. Nhưng nếu cô không muốn cho biết tên, điều đó cũng không sao. Nhưng cô có thể cho tôi biết vị trí không? Ít nhất là giao lộ. Cô gái trả lời. Ồ, vâng, tất nhiên, anh ta đang làm một cú nhào lộn. Điều này thực sự khá ấn tượng. Nhưng vâng, anh ta đang đi về phía bắc trên đường Prometheus, gần đường Fern. Tôi gửi tin nhắn cho đơn vị điều phối. Họ báo lại rằng đã có cảnh sát trong khu vực đó. Trước khi tôi có thể lấy thêm thông tin, người gọi đã gác máy. Tôi bật tai nghe thứ hai để theo dõi radio cảnh sát. Chắc chắn đây sẽ là một vụ thú vị. Cảnh sát 1 báo cáo. Điều phối, chúng tôi đã có mặt tại hiện trường. Điều phối trả lời, đã rõ, cho tôi biết nếu cần hỗ trợ. Cảnh sát 1 thắc mắc, sao hắn lại phải khỏa thân chứ? Cảnh sát 2 thắc mắc một vấn đề khác, nếu phải khỏa thân thì ít ra cũng nên đẹp trai chứ. Cảnh sát 1, nói lại xem. Cảnh sát 2, nếu tôi phải vật lộn với một người khỏa thân, tôi thà đó là một người trông hấp dẫn hơn là một gã béo mồ hôi nhễ nhại. Cảnh sát 1, vậy cậu muốn vật lộn với những anh chàng đẹp trai à? Cảnh sát 2, cái gì? Không, nhưng nếu phải vật lộn thì tôi thà, đó là một người đẹp hơn. Cảnh sát 1 ngán ngẩm, cậu cần một cô bạn gái, ôi chúa ơi, hoặc có thể là 2 cô luôn. Cảnh sát 2 bắt đầu quạo, im đi, bắt hắn ra khỏi đường trước đã, sao hắn lại đổ nhiều mồ hôi thế nhỉ?
Rồi anh ta lại thốt lên, ôi trời, cậu có thấy không? Đó là một cú lộn ngược hoàn hảo. Cảnh sát 1 cảnh báo, cậu làm tôi lo đấy. Này, cảnh sát Greenbrier đây. Đứng yên nào ông bạn. Cảnh sát 2 tiếp lời, thưa ông đang khỏa thân trên đường phố công cộng. Hãy vào chỗ riêng tư để ông có thể giải thích điều gì đang xảy ra. Ông có sống trên con phố này không? Cảnh sát 1, này, không được đi bằng 2 tay. Dừng lại, đừng tiếp cận chúng tôi theo cách đó, thưa ông. Cảnh sát 2, thưa ông, nếu ông không tuân thủ. Anh ta rõ ràng là đang cố nén để không phì cười và cảnh cáo, tôi sẽ phải dùng súng điện lên 2 trái dứng của ông. Cảnh sát 1 có vẻ không chịu được tình huống này nữa. Anh ta càu nhàu, chết tiệt Connor, làm ơn nghiêm túc đi được không? Tôi giật mình khi nghe một tiếng nổ vang lên qua tai nghe. Tôi vội vàng điều chỉnh lại kênh, tay còn lại nắm lấy bộ đàm điều phối. Giọng cảnh sát 1 hoảng hốt, cái quái gì thế? Connor, cậu ổn chứ? Cảnh sát 2, ý tôi là sát thương thể chất bằng 0, nhưng sát thương tinh thần bằng 10.000 đấy. Hắn ta thực sự vừa nổ tung sao? Cảnh sát 1, ông ta nổ như một quả bóng bay chết tiệt vậy. Vào lúc đó, họ đã gọi EMT và thanh tra tới hiện trường. Mặc dù điều tra kỹ lưỡng, họ không bao giờ tìm thấy mẫu DNA nào khớp với người đàn ông khỏa thân, cũng như không phát hiện dấu vết của chất nổ. Tôi nghĩ rằng Jordan cố ý tỏ thái độ lạnh lùng với tôi như một hình phạt vì việc đến muộn. Thật lòng mà nói, tôi khá thích sự im lặng giữa chúng tôi, ít nhất là cho đến khi cuộc gọi tiếp theo đến. Tổng đài 911 Greenbrier, tình huống khẩn cấp của bạn là gì? Đồng hồ hiển thị 5 giờ 05 phút sáng, chỉ còn 1 giờ nữa tôi sẽ kết thúc ca trực. Chào, có một tên đáng sợ đang đi lại trong sân sau của tôi. Tôi có thể nhờ ai đó đến đây đuổi hắn đi hoặc bắt hắn không? Một giọng phụ nữ vang lên trong đường dây. Vâng, thưa bà. Tôi yêu cầu bà ấy cung cấp địa chỉ và tôi đã gửi tin nhắn đến đơn vị điều phối. Được rồi, thưa bà, cảnh sát đã được thông báo. Trong khi chờ họ đến, tôi có thể xin tên và bất kỳ chi tiết nào về sự việc không? Tôi hỏi. Người phụ nữ này tỏ ra khá bình tĩnh. Bà ấy nghe có vẻ bực mình hơn là sợ hãi vì có kẻ lạ trong sân. Tôi là Adeline Joy. Đèn cảm biến chuyển động đã đánh thức tôi dậy. Tôi vẫn còn 1 giờ nữa mới phải thức dậy, nên tôi đã cố gắng ngủ lại. Nhưng sau đó, gã mặt trắng này bắt đầu gõ vào cửa sổ của tôi. Ban đầu tôi định bỏ qua, nhưng hắn gõ mạnh đến nỗi tôi lo cửa sổ sẽ vỡ, và tôi không có thời gian để giải quyết chuyện đó. Bà nói hắn là người da trắng sao? Tôi hỏi lại. Adeline cười. Không, có thể là vậy, nhưng đó không phải điều tôi muốn nói. Da của hắn trắng bệch như giấy vậy. Có thể là trang điểm, có thể là khiếm khuyết bẩm sinh, ai mà biết được. Đó là một chi tiết thú vị nên tôi đã chuyển nó cho sĩ quan đang trên đường đến. Như tôi đang nói, tôi không muốn hắn làm vỡ cửa kính nên tôi đã hét lên với hắn. Hắn chỉ cười một cách ngu ngốc và lắc lư một con dao trông rẻ tiền, cứ như thể nó là một con lắc đồng hồ vậy. Bà ấy tiếp tục. Khoan đã. Tôi ngắt lời. Hắn có vũ khí sao? Đáng ra bà nên nói phần đó ngay từ đầu. Adeline chế giễu ý tưởng đó. Chỉ là một con dao làm bếp nhỏ thôi, không phải như... Đường dây bỗng nhiên yên lặng. Adeline hét lên giận dữ. Tên khốn chết tiệt trông như Heath Ledger đang đóng vai Joker. Chuyện gì xảy ra vậy? Adeline, bà ổn chứ? Tôi bắt đầu lo lắng. Đừng lo, tôi ổn. Hắn đã vào nhà bằng cách nào đó. Khi tôi nhìn thấy hắn vung con dao đó và đâm vào vai tôi. Cảnh sát đâu rồi? Bà ta trả lời. Tôi cập nhật thông tin cho điều phối và họ cho biết còn khoảng 10 phút nữa. Chờ chút Adeline, cảnh sát sắp đến rồi. Ồ, tốt đấy, bảo họ mang theo một cái túi đựng xác luôn đi. Tôi sắp thổi bay cái đầu của tên khốn đó đây. Adeline rõ ràng là đang tức điên lên. Adeline, làm ơn, hãy ở trong nhà. Tốt nhất là ở trong một căn phòng an toàn. Tôi gần như nài nỉ bà ta. Bà ấy chỉ cười. Không đời nào, hắn đã làm rách áo ngủ của tôi. Có thể tôi sẽ dùng chính con dao của hắn để xử hắn. Đường dây đã bị cắt. Adeline. Tôi quăng tai nghe lên bàn trong sự bực tức. Cảnh sát đến sau 2 phút. Họ tìm thấy ngôi nhà trống rỗng nhưng bị lục tung lên. Đồ đạc bị đập vỡ rải rác trên sàn cùng với nhiều món đồ hư hỏng. Adeline Joy Whitaker chính thức mất tích vào thời điểm này. Nhờ camera an ninh, chúng tôi có được bức ảnh khá rõ về người đàn ông trong sân của bà ấy. Bà ấy đã nói đúng về khuôn mặt của hắn.
Nó trắng đến nỗi gần như phát sáng. Đôi mắt hắn đỏ ngầu và mở to một cách không tự nhiên. Hắn có những vết sẹo kỳ lạ trên má và người thì gầy gò. Rõ ràng đó là một cách tồi tệ để kết thúc ca trực của tôi. Ngày hôm sau, 1 giờ trước khi ca trực bắt đầu, Jordan nhắn tin cho tôi. Keely, hãy sẵn sàng chấm công lúc 6 giờ chiều. Jordan, ai lại ký tên ở cuối tin nhắn cơ chứ? Tôi thậm chí còn không làm vậy trong email. Dù sao thì tôi cũng đảm bảo mình không đến muộn. Tôi đậu xe tuần tra của mình vào chỗ cũ và đi vào bên trong. Ca ngày có vẻ khá kiệt sức và dựa vào số lượng nhật ký cuộc gọi chất đống trên bàn của Jordan, có vẻ như đó là một ngày điên rồ. Tôi làm việc gần đến nửa đêm trước khi cuộc gọi đầu tiên đến, giọng nói nhẹ nhàng đến nỗi tôi tưởng đó là một đứa trẻ. Xin chào, tôi cần sự giúp đỡ một chút. Tổng đài 911 Greenbrier, tình huống khẩn cấp của bạn là gì? Tôi trả lời một cách máy móc. Con vợ khốn nạn của tôi khóa tôi bên ngoài nhà rồi. Câu nói đó phát ra từ một giọng nói nhẹ nhàng, ngây thơ khiến tôi bối rối trong chốc lát. Ồ, tôi rất tiếc. Anh, đây có phải là vấn đề gia đình không? Jordan nhìn ra từ văn phòng của ông ấy, trao cho tôi một cái nhìn thắc mắc. Nửa cuộc trò chuyện của tôi chắc chắn nghe có vẻ kỳ lạ. Tôi gõ vào tai nghe và ông ấy kết nối vào cuộc gọi. Ngay khi ông ấy làm vậy, giọng nói nhỏ nhẹ đáp lại. Giống như bạo lực gia đình sao? Tất nhiên là không. Tôi chỉ bị khóa ở bên ngoài, nhưng một khi tôi vào được, điều đó có thể thay đổi. Khuôn mặt sốc nặng của Jordan khiến tôi khẽ cười, nhưng điều đó đủ để người gọi nghe thấy. Ồ, cô nghĩ điều đó buồn cười sao? Cô nghĩ mình mạnh mẽ lắm chứ gì. Tôi nhanh chóng giải thích. Đó chỉ là hắt hơi thôi, thời điểm này là mùa dị ứng. Đừng đùa, cô biết gì không? Cô gái nhỏ, tôi thậm chí không cần vào nhà nữa, tôi sẽ đến đó và dạy cô một bài học về sự tôn trọng. Nghe rõ chưa? Hắn nói rồi gác máy. Tôi biết tôi nên lo lắng, nhưng giọng nói nhỏ nhẹ đó rất khó để xem trọng. Dù sao thì chúng tôi cũng đã báo cho sở cảnh sát và giải thích những gì đã xảy ra. Họ nói rằng sẽ cử vài chiếc xe tuần tra qua trong đêm. Điều đó không có tác dụng mấy. 2 giờ sau, tôi nghe thấy một tiếng động trong phòng tắm. Tôi liếc qua để xác nhận Jordan vẫn đang ở trong văn phòng. Ông ấy có vẻ cảm nhận được ánh mắt của tôi vì ông ấy đang ngước lên từ núi giấy tờ và cau mày nhìn tôi. Tôi quay trở lại với trò chơi xếp bài của mình. Chưa đầy 1 phút sau, cửa phòng tắm mở tung ra. Tôi nhảy dựng lên và nhìn về hướng đó. Hành lang trống rỗng. À không, trống rỗng ngoại trừ một chú gấu bông màu nâu nhỏ với một cây gậy trên lưng. Tôi nhìn chằm chằm vào nó trong giây lát. Không hiểu sao nó lại ở đó. Tôi hét lên khi đầu con gấu quay sang nhìn tôi, và nó cất tiếng nói. Làm sao vậy cô gái? Tôi đã nói tôi sẽ đến mà. Con gấu bông cầm thứ mà tôi nghĩ là một cây gậy. Hóa ra đó là chuôi của một con dao từ một nhà hàng Outback Steakhouse thập niên 90. Bây giờ cô thấy thế nào về việc nhận được một chút dịch vụ khách hàng? Con gấu nói bằng giọng trẻ con. Tôi nhảy lên bàn khi nó tức giận tiến lại gần tôi. Nó nhảy lên một cách dễ thương trong khi vung con dao để cố với tới tôi. Tôi không thể không nghiêm túc với nó được. Tiếp theo, nó cố leo lên bàn nhưng đôi chân nhung mềm mại không thể bám được. Nó quăng con dao xuống đất và giơ nắm đấm lên, gầm gừ nhìn tôi. Đúng lúc đó, Jordan từ góc phòng bước ra và đá chú gấu bông bay ra khỏi phòng. Nó hầu như không phát ra âm thanh nào khi va chạm với bức tường và sau đó là sàn nhà. Với 2 tay chống lên hông, con gấu bông nhăn nhó nhìn Jordan. Sao mày không xuống đây và đánh nhau với tao như một thằng đàn ông đi? Con gấu sau đó nâng 2 tay lên trong tư thế của một võ sĩ quyền Anh. Jordan không quan tâm đến điều đó. Ông ta chộp lấy một hộp đựng tài liệu rỗng và bước tới chỗ con gấu. Nó ngay lập tức cố gắng quay mặt lại và chạy trốn. Đôi chân ngắn của nó không giúp gì được mấy và Jordan đã nhấc nó lên cho vào trong hộp và dán băng lại. Được rồi, hãy trở lại công việc chính. Keely theo dõi điện thoại trong khi tôi đưa cái thứ này ra ngoài cho cảnh sát xử lý. Ông ta nói, đó là một buổi làm việc đêm của tôi. Vẫn không bận rộn bằng sự hỗn loạn của ca ngày với con gấu mèo, nhưng nó cũng đủ bận rộn đối với tôi. Chào mọi người. Gần đây có vài người hỏi tôi về tính hợp pháp của việc 911 lần theo các cuộc gọi để xác định vị trí của người gọi. Đúng vậy,
Chúng tôi có thiết bị để lần theo các cuộc gọi và có thể thực hiện điều đó mà không cần có lệnh của tòa án. Lý do chúng tôi hỏi địa chỉ là vì điều đó nhanh hơn và chính xác hơn. Ngoài ra, ở Greenbrier có khá nhiều khu vực sóng yếu và nhiều nơi mà các thiết bị điện tử thường hay gặp sự cố. Đôi khi chúng tôi có thể lần theo cuộc gọi và sẽ nhận được một vị trí cách xa hàng dặm so với người gọi. Vì vậy, thường dễ dàng hơn nếu người gọi có thể cung cấp địa chỉ. Tôi cũng nhận được khá nhiều tin nhắn hỏi về những con gấu trúc ở Greenbrier. Chúng thường xuất hiện vào ca ngày nhiều hơn, nhưng tôi sẽ nói rằng có một đống báo cáo đang ở trên bàn của Jordan về chúng. Bây giờ, hãy bắt đầu câu chuyện có thể dẫn đến việc nghỉ hưu sớm của tôi. Điện thoại reo lúc 7 giờ 09 phút tối. Vẫn còn quá sớm, có vẻ sẽ là một ca làm dài đầy mệt mỏi đây. Xin chào, đây là 911 Greenbrier. Tôi có thể giúp gì cho bạn? Tôi bắt máy. Hơi thở của người gọi gấp và hổn hển, sự sợ hãi trong đó truyền qua tai nghe khiến tôi rùng mình. Xin chào. Làm ơn, tôi nghĩ mình đang bị bắt cóc. Nhịp thở dồn dập của cô ấy càng ngày càng nhanh. Được rồi, hãy cố gắng bình tĩnh lại. Cô có biết mình đang ở đâu không? Tôi nghe thấy tiếng xáo trộn và giọng nói trả lời. Tôi xin lỗi, không. Tôi không biết mình đang ở đâu, hoặc đã ở đây bao lâu. Jordan bắt đầu theo dõi cuộc gọi, trong khi tôi tiếp tục giữ người gọi để nói chuyện. Được rồi, chúng tôi đang xác định vị trí cuộc gọi của cô ngay bây giờ. Cô có thể cho tôi biết tên được không? Tôi là Allison Studebaker, tôi tỉnh dậy ở đây. Tôi bị trói vào ghế rất lâu. Cuối cùng tôi đã tự thoát ra và gọi cho các cô. Tôi liếc nhìn Jordan, khuôn mặt ông ấy đầy sự tập trung. Được rồi Allison, tôi tên là Kylie. Cô có thể cố gắng mô tả vị trí của mình không? Tôi hỏi. Vâng, tôi đang ở trong một căn phòng, khá nhỏ, có lẽ rộng khoảng 3,6 m và dài gấp đôi. Tôi nghe thấy tiếng trà sát trên một bề mặt thô ráp. Các bức tường, sàn và trần đều được làm bằng bê tông. Chúng mát lạnh khi chạm vào. Có lẽ tôi đang ở dưới lòng đất chăng? Tôi nghe thấy tiếng bước chân. Được rồi, ngoài chiếc ghế và sợi dây, căn phòng trống trơn. Ở một phía có một cầu thang bằng gỗ rất ọp ẹp dẫn lên một cánh cửa thép, trông giống như loại cửa mà cô sẽ thấy trên một con tàu. Cô ấy tiếp tục di chuyển xung quanh căn phòng. Ở bức tường đối diện cửa có một cái lỗ ở gần sàn. Nó khá nhỏ nhưng không nhỏ như tôi nghĩ. Tôi nghe thấy tiếng cô ấy quỳ xuống. Ngay cả khi dùng đèn pin trên điện thoại, tôi vẫn không thể nhìn thấy phần cuối của nó. Nó cao gần bằng đầu tôi nếu tôi nằm xuống và rộng khoảng 9 tấc. Nó là hình chữ nhật, có lẽ là một lỗ thông hơi hoặc là thứ gì đó khác. Tôi nhìn qua Jordan, ông ấy ra dấu chĩa ngón cái xuống, vẫn chưa tìm được vị trí. Được rồi Allison, chúng tôi vẫn đang cố gắng xác định vị trí của cô. Cô có ý tưởng nào về người có thể làm điều này không? Tôi hỏi. Allison im lặng một lúc. Không, tôi không thể nghĩ ra bất kỳ ai cả. Thực sự, tôi lo lắng nhiều hơn về lý do, nhưng thật sự, điều này không tốt chút nào. Cô ấy đúng, nhưng thừa nhận điều đó sẽ không giúp ích gì. Đừng lo lắng, Allison, chúng tôi sẽ tìm được cô trước khi có điều gì xảy ra. Chỉ cần giữ bình tĩnh trong khi chúng tôi tiếp tục xử lý. Tôi nghe thấy tiếng thở dốc. Allison thì thầm qua điện thoại. Keely, có ai đó đang đến. Tôi nghe thấy họ ở phía bên kia cửa. Họ đang mở khóa. Làm ơn, hãy nói với tôi đó là cảnh sát. Chết tiệt. Tôi cố giữ giọng bình tĩnh khi trả lời. Allison, cảnh sát chưa được điều động đến vị trí của cô. Rất có thể người ở phía bên kia cánh cửa chính là kẻ chịu trách nhiệm cho tình cảnh của cô. Khốn thật. Tôi nghe thấy tiếng loạng choạng kèm theo tiếng rên đau đớn. Allison, cô có ổn không? Chuyện gì đang xảy ra? Những âm thanh của cuộc đấu tranh ngày càng trở nên hoảng loạn hơn. Ở đâu đó phía xa, một giọng nam hét lên đầy tức giận. Allison hét lên, giọng cô ấy tràn đầy sự hoảng loạn. Tôi ngồi bất lực nghe những âm thanh của cuộc vật lộn lấp đầy tai mình. Tiếng đánh nhau ngừng lại, thay vào đó là âm thanh kéo lê nhịp nhàng. Cuối cùng tôi nghe thấy một tiếng nức nở từ Allison. Cô ấy vẫn còn sống. Cô ấy khóc trong điện thoại. Làm ơn, vẫn còn ở đó. Làm ơn. Tôi vẫn ở đây Allison. Tôi vẫn ở đây. Cô có ổn không? Tôi nhanh chóng đáp lại. Allison hít một hơi lớn. Không, tôi không ổn chút nào. Cô ấy rên rỉ vì cố gắng và âm thanh kéo lê lại vang lên qua loa. Allison nói tiếp. Cánh cửa bắt đầu mở. Tôi đã chạy và cố gắng chui vào lỗ thông hơi.
Nó quá chật và tôi khó có thể di chuyển. Hắn đã nắm lấy mắt cá chân của tôi nhưng tôi đã đá hắn ra. Tôi để cô ấy nói. Rõ ràng là cô ấy đang cố gắng đối phó với những gì vừa xảy ra. Nó quá nhỏ ở đây, tôi phải duỗi thẳng tay ra phía trước và tôi không thể xoay đầu. Trời ạ, thật kinh khủng. Tôi không thể thở nổi, nó quá chật. Có thêm vài âm thanh loẹt xoẹt. Cách duy nhất tôi có thể di chuyển là thở ra, rồi dùng ngón chân và khuỷu tay để lết về phía trước. Khi tôi hít vào, tôi bị kẹt lại. Tôi nghĩ mình nên cảm ơn vì bộ ngực của mình không lớn, nhưng thật sự, họ không thể làm cho cái lỗ này rộng thêm vài inch sao. Tôi sẽ tiếp tục bò dần và hy vọng người đó không đợi tôi ở đầu bên kia. Tôi quay ghế đối diện với Jordan, giơ hai tay lên tỏ vẻ bối rối. Ông ấy cũng làm y như tôi. Nó không hoạt động, Kylie. Chúng ta không tìm được vị trí của cô ấy. Hãy giữ cô ấy tiếp tục nói chuyện và cố thu thập thêm manh mối. Tôi biết đó không phải lỗi của Jordan, nhưng Allison đang trông chờ vào chúng tôi. Tôi nhận ra rằng mình không còn nghe thấy tiếng cô ấy di chuyển. Allison, cô có ổn không? Chỉ là đang nghỉ ngơi một chút thôi. Bò như thế này thật sự kiệt sức. Các cô đã xác định được vị trí của tôi chưa? Cô ấy nghe có vẻ rất mệt mỏi. Chúng tôi vẫn đang làm việc, đừng lo lắng. Chúng tôi sẽ giúp cô từng bước. Tôi cố gắng trấn an cô ấy. Cô ấy lại im lặng. Tôi chỉ nghe thấy hơi thở ngắn của cô ấy. Kylie, tôi có thể hỏi cô một câu không? Tôi ngả người về phía trước. Tất nhiên rồi. Cô ấy vẫn còn thút thít, đôi khi hít mũi một cách yếu ớt. Cô có phải là dân địa phương không, Kylie? Ý tôi là sinh ra và lớn lên ở đây ấy. Tôi có cảm giác mình biết cô ấy sẽ hỏi điều gì. Vâng, tôi đã sống ở đây cả đời. Tôi thậm chí không rời đi để học đại học. Allison rên rỉ một tiếng nhỏ. Có vẻ như cô ấy đang cố gắng di chuyển trong không gian chật hẹp. Vậy thì hãy thành thật với tôi. Tôi sẽ biến mất phải không? Các cô lẽ ra phải tìm được tôi rồi, đúng không? Giọng nói của cô ấy đầy sự tuyệt vọng khiến tim tôi tan nát. Jordan nhìn tôi một cách tò mò. Không nghi ngờ gì, ông ấy cũng muốn nghe câu trả lời của tôi. Allison, tôi hứa với cô không có âm mưu nào ở đây cả. Chúng tôi đang làm tất cả những gì có thể để tìm cô. Tôi thề sẽ không bỏ cuộc cho đến khi chúng tôi đưa cô về an toàn. Tiếng loẹt xoẹt lại tiếp tục vang lên. Cảm ơn. Tôi nhấn nút tắt âm. Jordan, chúng ta cần thứ gì đó để gửi cho đội cứu hộ. Ông ấy quay màn hình về phía tôi. Thông thường một cuộc gọi sẽ được xác định vị trí bằng cách thu hẹp dần khu vực theo thời gian, nhưng lần này chúng tôi có một vị trí được đánh dấu. Tuy nhiên, nó cứ nhảy liên tục. Cứ 5 đến 10 giây, nó lại nhảy sang một vị trí hoàn toàn khác. Tôi không biết còn có thể làm gì nữa. Kylie, chúng ta không có gì để dựa vào. Jordan thở dài. Giọng Allison lại vang lên. Được rồi, tôi đã đến cuối đường hầm này. Có vẻ như tôi có thể nhảy xuống một căn phòng. Khoảng cách không xa lắm. Nhưng sàn của căn phòng đầy nước, không có ánh sáng, nên tôi không biết nước sâu bao nhiêu. Chờ một chút, tôi sẽ nhảy xuống. Tôi nghe thấy một tiếng bõm và một tiếng kêu nhỏ đầy bất ngờ. Trời ơi, nó sâu và lạnh hơn tôi nghĩ. Giọng cô ấy run lên vì lạnh. Nước ngập đến gần xương sườn của tôi. Thật sự rất lạnh và rất tối. Tôi không thể nhìn thấy đáy. Tôi đang từ từ tiến về phía trước. Tôi lắng nghe tiếng cô ấy lội nước qua căn phòng. Mọi thứ đều được làm bằng bê tông, sàn trơn dưới lớp nước. Có một vài ống dẫn chạy phía trên. Tôi không thấy điểm kết thúc ở hai đầu. Căn phòng chỉ rộng khoảng 2,4 m. Được rồi, hãy tiếp tục cập nhật tình hình cho chúng tôi, Allison. Bất cứ thông tin nào cũng có thể quan trọng, tôi nói. Allison hét lớn. Mực nước đang dâng lên. Trời ơi, nó lên nhanh quá. Tất cả những gì tôi có thể nghe là tiếng nước vỗ loạn xạ. Allison nói với tôi đi, có chuyện gì xảy ra? Cô ấy nói, nhưng tiếng nói bị nghẹt, tôi không thể nghe rõ. Cảm giác như một khoảng thời gian dài trôi qua khi tất cả những gì tôi nghe được là tiếng nước bắn tung tóe. Allison, alo? Tôi cố gắng gọi Allison. Cuộc gọi bị ngắt kết nối. Tôi bấm gọi lại, nỗi lo lắng ngày càng lớn khi điện thoại đổ chuông liên tục, nhưng không có ai trả lời. Tôi đã thử 2 lần nữa, nhưng vẫn không ai nghe máy. Đầu của Jordan gục xuống khi ông ta tháo tai nghe, đánh dấu lại và nộp báo cáo khi xong việc đi. Tôi muốn trút giận lên thái độ hờ hững của ông ta. Nhưng ngay lúc đó điện thoại reo lên. Cô có muốn nhận cuộc này không? Jordan hỏi. Tôi lờ anh ta đi và bấm trả lời. Greenbrier 911. Có chuyện gì vậy? Kylie?
Kylie, là tôi đây. Tôi đã thoát nhưng có người đang đuổi theo tôi. Giọng Allison vang lên hoảng loạn. Tôi búng tay ra hiệu cho Jordan và ông ta nhanh chóng tham gia cuộc gọi. Ông ta hét lớn với tôi. Giữ cô ấy trên đường dây. Tôi đã có định vị. Cô ấy đang ở đâu đó trong Darkwood. Tôi sẽ cho đội tuần tra đến ngay. Tất cả sự tuyệt vọng tôi đã cảm nhận đều tan biến khi hy vọng bùng lên. Chúng tôi vẫn còn cơ hội để cứu cô ấy. Nói với tôi đi, Allison. Cô có thể cho tôi biết gì không? Cô ấy thở dốc, nghe như đang chạy. Tôi đang ở trong rừng, gần một con suối. Tôi đang đi về phía đông nếu trời tối. Có người đang đuổi theo tôi. Họ không nhanh lắm, nhưng họ có chó. Tôi mở bản đồ khu vực công viên Darkwood. Con suối duy nhất quanh năm chảy là suối Ockham. Nghe này, Allison, đi theo suối xuống dốc. Đội tuần tra đang trên đường đến chỗ cô. Nếu cô đi qua một thác nước nhỏ, cô sẽ biết mình đi đúng hướng. Được. Tôi đang chạy dọc theo con suối, cố gắng che đi mùi của mình. Lời cô ấy thốt ra trong hơi thở ngắn. Cô ấy đã kiệt sức. Cô ấy cần tiếp tục thêm 10 phút nữa. Cố lên, Allison. Chỉ cần đi đến đầu đường mòn, xa hơn một chút thôi. Đến lúc này, Allison thở gấp. Một cảm giác bất an dâng lên trong tôi. Tôi có thể nghe thấy tiếng chó qua điện thoại. Cảnh sát vẫn còn vài phút nữa mới đến. Cô ấy cần phải tiếp tục. Cô ấy phải cố gắng. Allison hét lên. Có lẽ cô ấy đã làm rơi điện thoại xuống đất. Có nhiều tiếng hét bị nghẹt cùng với tiếng chó sủa. Tiếp theo là một tiếng súng nổ. Mọi thứ trở nên im lặng. Tôi giật mình khi radio cảnh sát trên bàn tôi vang lên. Chúng tôi đã tìm thấy cô gái. Cô ấy an toàn. Có một nghi phạm là nam, áo sơ mi caro đỏ đang đi về hướng bắc, cao lớn, khoảng 1m8 đến 2m. Cẩn thận, hắn có một chiếc rìu 2 lưỡi. Tôi phải dựa vào thông tin từ radio cảnh sát vì điện thoại của Allison đã tắt. Theo những gì tôi nghe được, cô ấy đã mệt mỏi và bị tổn thương nhưng sẽ ổn thôi. Buồn thay, tôi phải nhận một cuộc gọi khác về tiếng động lạ sau nhà ai đó và không thể tiếp tục theo dõi vụ của Allison. Đôi khi, điều khó nhất trong công việc này là không biết điều gì sẽ xảy ra với những người chúng tôi đã nói chuyện cùng. Xin lỗi vì sự chậm trễ. Mọi thứ đã trở nên rất bận rộn. Tôi đã định kể cho bạn nghe về trải nghiệm ca ngày của mình, nhưng rồi tôi nhận ra tôi sẽ phải giải thích lý do vì sao tôi lại làm ca ngày. Điều này sẽ rất đơn giản, trừ những gì đã xảy ra vào đêm thứ hai. Tôi đã để mọi thứ lắng xuống một chút trong khi cố gắng đối phó với nó. Viết ra hết có lẽ là cách tốt nhất để tôi sắp xếp lại suy nghĩ của mình. Tôi nghĩ cách tốt nhất để hiểu được tất cả chuyện này là giải thích cách mà tòa nhà của chúng tôi được thiết lập. Sau đó, tôi sẽ viết mọi thứ theo thứ tự thời gian. Trung tâm cuộc gọi được đặt trong một tòa nhà 1 tầng, có mái bằng, cách thị trấn vài dặm. Có một dải cỏ rộng khoảng 6 mét giữa tòa nhà và hàng rào dây xích bao quanh nó. Có một cổng trượt luôn mở. Tôi thậm chí không biết liệu nó có còn đóng được nữa hay không vì nó đã khá rỉ sét. Khi bạn đi qua cổng, bạn sẽ thấy mình đang ở trong một bãi đỗ xe trải đầy sỏi. Có một bộ cửa thép dẫn vào sảnh chính. Sảnh chỉ là một căn phòng nhỏ với một bàn làm việc không có người trực và vài chiếc ghế. Không có ai làm việc ở đây trong một thời gian mà mọi người cũng không thể nhớ rõ. Sau bàn là một bộ cửa đôi khác. Bạn bước qua đó vào một căn phòng nhỏ, rồi đi qua một bộ cửa khác nữa là vào trung tâm cuộc gọi. Bộ cửa thứ hai sẽ không mở cho đến khi bộ cửa đầu tiên được đóng lại. Tôi không biết tại sao lại như vậy, chỉ là nó như thế. Chúng tôi có một phòng tắm, một phòng nghỉ và 2 văn phòng dọc theo một bên tường. Có 5 buồng làm việc mà chúng tôi, những người điều hành, ngồi dọc theo bức tường bên kia. Trung tâm cuộc gọi không bao giờ thực sự mở cửa cho công chúng, nhưng điều đó không ngăn cản những người ngẫu nhiên đến để khiếu nại trực tiếp. Người giám sát phải cho họ vào vì cần thẻ từ để vào khu vực làm việc của chúng tôi. Tôi đang thu dọn đồ đạc vì ca làm của tôi sắp kết thúc thì chúng tôi có một vị khách đến. Jordan đang nói gì đó với họ mà tôi không nghe rõ. Ông ta bấm nút để mở cửa. Tôi thở dài. Điều cuối cùng tôi muốn đối phó là một người nào đó tự cho mình quyền phàn nàn về cách tôi làm việc. Người bước qua cánh cửa không phải là người dân trung niên mà tôi mong đợi ở Greenbrier. Đó là một cô gái trẻ, có lẽ chỉ nhỏ hơn tôi vài tuổi. Cô ấy có mái tóc đỏ bóng mượt, làn da nhợt nhạt hấp dẫn và đôi mắt nâu sẫm nhất mà tôi từng thấy. Chúng đậm đến mức khiến lòng trắng mắt của cô ấy nổi bật lên.
Tôi không phải là người đồng tính, nhưng cô ấy thực sự rất đẹp. Jordan chỉ cô ấy về phía tôi và quay lại làm việc giấy tờ. Cô ấy đến gần tôi một cách hơi ngập ngừng. Chào, cô có thể không biết tôi, nhưng tôi muốn cảm ơn cô. Nếu không có sự giúp đỡ của cô, tôi sẽ không có mặt ở đây. Tôi ngạc nhiên, tôi đã mong đợi một sự thù địch nào đó. Nhân viên trực tổng đài 911 hiếm khi nhận được lời khen. Không có gì, vì bất cứ điều gì mà tôi đã làm. Tôi ngượng ngùng đáp. Cô ấy cười khẽ. Xin lỗi, tôi nên tự giới thiệu trước. Cô ấy đưa tay ra. Tôi là Allison Studebaker. Tôi nhảy dựng lên. Allison. Ôi cảm ơn trời, cô vẫn ổn. Cô ấy mỉm cười. Nhờ có mọi người mà tôi đã được an toàn. Nếu không có các cô, tôi sẽ tiếp tục hoảng loạn trong căn phòng đó. Và cảnh sát đã không tìm thấy tôi kịp thời. Các cô là những người hùng. Cô ấy tiếp tục. Nhưng đó không phải là lý do duy nhất tôi đến đây. Tôi muốn tham gia đội của các cô. Tôi muốn giúp đỡ mọi người. Nụ cười của tôi chợt tắt. Cô chắc chứ? Công việc này có thể khá căng thẳng. Cô ấy gật đầu nhiệt tình. Vâng, tôi hoàn toàn hiểu điều đó. Nhưng tôi vừa tốt nghiệp và chưa có kế hoạch nào cho đại học cả. Tôi cần làm gì đó và lương ở đây cũng khá ổn. Đó là vì công việc này tệ lắm. Jordan nói từ phía sau tôi, khiến tôi giật mình. Ông ấy có thói quen xuất hiện lặng lẽ ở những nơi không ai ngờ. Ông ấy tiếp tục. Nếu cô thực sự nghiêm túc về việc xin việc, tôi có thể đưa cho cô đơn ứng tuyển. Ca ngày bắt đầu đến, vì vậy Allison và tôi di chuyển ra sảnh chính. Cô nghĩ họ sẽ nhận tôi không? Allison hỏi. Tôi nghĩ về điều đó. Mặc dù Jordan thô lỗ, nhưng ông ấy cũng biết rõ về tình trạng thiếu nhân sự. Tôi nghĩ cô có cơ hội rất cao. Tôi trấn an cô ấy. Cuối ngày hôm đó, tôi nhận được tin nhắn từ Jordan. Nghỉ đêm nay đi, ngày mai cô làm ca ngày. Tôi ngạc nhiên, không ai tự nguyện chọn ca đêm cả. Tôi nhắn lại. Tại sao? Có ai bị ốm à? Jordan không trả lời trong gần 1 giờ. Cuối cùng khi ông ta trả lời, tôi không thể tin nổi lý do của ông. Jordan, đừng cãi. Nick và tôi đồng ý rằng việc tuyển Allison là một ý tưởng hay. Cô ấy sẽ làm vài ca đêm tới. Nếu cô ấy trụ lại được, chúng ta sẽ nhận cô ấy vào làm chính thức. Andy đã làm việc này lâu hơn cô, nên anh ấy sẽ làm việc với cô ấy. Còn cô sẽ làm thay cho ca ngày của anh ấy. Quyết định đã được đưa ra, đừng đến trễ. Tôi không thể tin được. Jordan sẽ ném Allison vào ngay giữa trận chiến. Tôi ước gì mình có số của cô ấy để có thể cảnh báo cô ấy. Nhưng tôi không có. Tôi đến lúc 5 giờ 40 phút sáng. Đã lâu rồi kể từ khi tôi làm ca ngày. Tôi đến đủ sớm để phải ngồi đợi trong sảnh. Khi Jordan Dan cho tôi vào, tôi thấy Andy và Allison đang trò chuyện như những người bạn cũ. Có vẻ như đêm qua không có cuộc gọi nào và họ đã ngồi đó suốt 12 giờ. Tôi đảm bảo lấy được số điện thoại của Allison trước khi cô ấy rời đi. Khi tôi ổn định vào buồng của mình, Jordan đang hoàn thành công việc giấy tờ. Bỗng nhiên, tôi nghe thấy giọng vang dội quen thuộc của Nick. Ô, đây không phải là Kylie, cú đêm thất lạc sao? Tôi đứng dậy và ông ấy ôm tôi trong một cái ôm thật chặt. Chúng tôi rất nhớ cô, con cú nhỏ của chúng ta. Nick tên thật là Edwin, nhưng với cái bụng to, bộ râu rậm và thái độ vui vẻ của mình, ông ấy được gọi là Thánh Nicholas. Theo thời gian, nó dần trở thành Nick và ông ấy cũng chấp nhận cái tên đó. Chắc đi sau Nick, anh ấy là một chàng trai nhút nhát, nhưng đã làm việc ở đây lâu nhất, thậm chí lâu hơn cả các quản lý trước. Anh ấy chỉ gật đầu chào tôi trước khi vội vàng đi đến buồng của mình. Tôi muốn hỏi Nick lý do tại sao ông ấy lại đồng ý để Allison làm ca đêm, nhưng điện thoại reo lên. Tôi nhìn qua Chuck và thấy anh ấy chưa chuẩn bị xong, vì vậy tôi đã trả lời cuộc gọi. Nick nháy mắt với tôi, rồi rời đi đến văn phòng chung với Jordan. 911 Greenbrier, bạn cần giúp gì? Tôi nói với giọng máy móc. Một giọng nam khàn trả lời. Chào, tôi cần ai đó đến đuổi hắn đi. Được rồi thưa ông, cho tôi xin tên và địa chỉ. Ông ấy đưa tên và địa chỉ của mình. Tôi đã gửi thông tin đến bộ phận cảnh sát Greenbrier. Các cơ quan chức năng đã được thông báo. Ông có thể cho tôi biết chi tiết về người mà ông muốn đuổi đi và lý do không? Người đàn ông tỏ ra khó chịu. Tôi không biết tên hắn. Tôi cần hắn đi khỏi vì hắn không thuộc về nơi này. Thằng quỷ nhỏ đó cứ đứng đó bên kia đường và nhìn chằm chằm vào tôi. Thưa ông, nếu hắn ở trên đất công thì chúng tôi sẽ không thể làm gì nhiều. Tôi đáp. Người đàn ông bắt đầu nổi giận. Cô không hiểu đâu.
Tôi đã giết hắn không thể ở đây. Là sao nữa? Tôi đưa tay bóp trán. Ông có vũ khí không? Không, cô không hiểu đâu. Tôi đã bắn vào đầu hắn. Tôi đã giết hắn ngày 28 tháng 7 năm 1953. Hắn không thể ở đây. Giọng người đàn ông thay đổi từ giận dữ sang một thứ gì đó giống như sự ăn năn. Đài của chúng tôi bị hỏng. Chúng tôi không biết là cuộc chiến đã kết thúc. Tôi không biết. Hắn chỉ đi ra khỏi lùm cây, nên tôi đã bắn hắn, giống như tôi đã bắn hàng tá người trước đó. Hắn không thể ở đây được. Tôi đã tự tay chôn hắn. Thưa ông, cảnh sát sẽ có mặt chỉ trong vài phút nữa. Hãy giữ bình tĩnh và đừng đến gần hắn. Chúng tôi sẽ giải quyết việc này. Tôi cố nói, nhưng có vẻ như ông ấy không nghe thấy tôi. Ông ta cứ làm nhảm về việc ông không thể hiểu được. Ông đáng lẽ phải nhận ra nụ cười trên gương mặt người đàn ông đó. Làm sao hắn lại đi về phía họ? Tôi cố chen vào, nhưng bị cắt ngang bởi một tiếng nổ lớn. Tôi ngồi đơ ra đó. Tôi biết âm thanh đó là gì, nhưng tôi không muốn thừa nhận nó. 10 phút sau, 2 sĩ quan có mặt tại hiện trường và xác nhận nỗi sợ của tôi. Họ tìm thấy một người đàn ông lớn tuổi chết trên vỉa hè do tự bắn vào đầu. Không có ai khác tại hiện trường. Tôi phải ra ngoài một chút. Ca ngày có 2 người điều hành, nên chúng tôi thực sự có thể làm điều đó. Tôi quay trở lại bên trong và có một phần còn lại của ngày khá bình yên. Nick rất thông cảm và bảo tôi nên nghỉ ngày mai nếu tôi cần. Dù rất muốn chấp nhận lời đề nghị, nhưng tôi không muốn làm điều đó với Chuck. Những cuộc gọi có thể bình thường hơn trong ca ngày, nhưng chúng cũng thường xuyên hơn rất nhiều. May mắn là ngày hôm sau không nặng nề như vậy. Tôi đã ngạc nhiên khi thấy Jordan có mặt. Cá nhân tôi nghĩ rằng ca làm việc 12 giờ đã quá dài rồi. Nhưng Jordan luôn đến sớm hơn 1 giờ và thường làm việc muộn. Trong khi Nick có công việc giống như vậy và dành phần lớn ca làm việc để giao lưu, tôi không chắc điều gì có thể khiến Jordan bận rộn như vậy. Cuộc gọi duy nhất đáng để đăng lên xảy ra ngay sau giờ ăn trưa. Đây là Greenbrier 911, bạn cần. Một giọng nam tức giận cắt ngang. Khi nào các người sẽ sửa cái này? Thưa ông, tôi cần ông bình tĩnh lại và giải thích rõ hơn. Tôi đáp, những con gấu mèo chết tiệt đó lại tới nữa. Mỗi ngày tôi phải xử lý cái đống rác rưởi này. Tôi có phải tự sửa nó không? Thưa ông, tôi có thể đưa đội động vật đến đó sớm. Ông có thể giải thích tình hình không? Cuối cùng, người đàn ông dường như đã hít vào. Tôi đã dậy vào sáng nay với ý định lấy báo và đi làm. Cô có biết tại sao tôi không lấy được báo không? Ông ấy im lặng đủ lâu để tôi nhận ra ông ấy đang mong chờ một câu trả lời. Vì ông thấy một con gấu mèo à? Tôi hỏi. Không, tôi không đọc được báo của mình vì hộp thư của tôi đã biến mất. Giọng người đàn ông rõ ràng là đang rất bực. Tôi ghi nhận. Được rồi, và ông tin rằng con gấu mèo chịu trách nhiệm về điều này ư? Tôi tháo tai nghe ra khi người đàn ông la hét vào tôi. Tôi không nghĩ tôi biết. Cũng như cái rổ bóng rổ, đôi giày của tôi, đèn ở hiên nhà. Chuyện này cần phải dừng lại. Những người điên loạn là một hiện tượng phổ biến, nhưng những con gấu mèo hung dữ cũng vậy. Đội động vật sẽ đến đó sớm. Ông có nhìn thấy bất kỳ con gấu mèo nào không? Tôi hỏi. Người đàn ông lầm bầm điều gì đó mà tôi không thể nghe thấy rồi cúp máy. Cuộc gọi đó làm tôi khó chịu hơn bình thường. Tôi ghét khi mọi người cúp máy vì họ cảm thấy chúng tôi không làm việc đủ tốt. Sau đó, tôi được thông báo rằng tôi sẽ trở lại làm ca đêm vào tuần tới. Rõ ràng Andy đã đe dọa sẽ nghỉ việc nếu phải tiếp tục làm việc với Jordan. Tối Chủ nhật bắt đầu như bất kỳ ca làm việc nào khác. Tôi đến sớm vài phút. Tôi ngạc nhiên khi thấy Allison đã ở đó và đã kết nối. Cô ấy cười khi tôi bước vào nhưng có người đang gọi đến. Jordan gọi tôi lại. Kylie, cô cần kiểm tra lại các báo cáo của mình. Cô đã đưa một cuộc gọi vào nhầm hồ sơ trong ca ngày. Đừng để điều đó xảy ra một lần nữa. Bây giờ hãy kết nối đi, đang có một đêm bận rộn rồi đấy. Ông ấy quay lại máy tính của mình. Rõ ràng là cuộc trò chuyện, nếu có thể nói như vậy, đã kết thúc. Tuy hơi bất ngờ, tôi vẫn cầm lấy tai nghe và ngồi xuống. Chắc chắn có một cuộc gọi đang chờ tôi, rồi đến cuộc gọi khác và cuộc gọi khác nữa. Allison và tôi đã xử lý những cuộc gọi liên tiếp cho đến nửa đêm. Trong thị trấn, một làn sóng tội phạm đã lan rộng, mọi thứ từ cửa sổ bị vỡ đến tài sản bị mất.
Không có nhân chứng nào, không có một lần nhìn thấy ai là người gây ra tất cả những thứ rắc rối đó. Cuối cùng, mọi thứ đã lắng xuống khoảng 3 giờ sáng, ít nhất theo tôi nghĩ là vậy. Rồi mọi chuyện bắt đầu với một tiếng gõ mạnh vào những cánh cửa thép dẫn vào sảnh. Jordan kéo ghế ra khỏi văn phòng và nhìn chăm chú vào cánh cửa. Tiếng gõ trở thành tiếng va chạm giữa kim loại với nhau. Jordan nhảy lên, ai đó đang tấn công cánh cửa. Allison và tôi cũng đứng dậy, cả hai chúng tôi đều muốn nhìn rõ hơn. Tôi nhảy lùi lại khi nghe thấy cánh cửa bên ngoài đổ sập. Allison nhìn tôi. Keely, có chuyện gì vậy? Tôi không thể trả lời, một vết lõm lớn xuất hiện trên cánh cửa. Tôi quay lại và bấm nút SOS. Tôi nắm tay Allison và kéo cô ấy vào phòng tắm, đẩy cô ấy vào trong. Tôi quay lại thấy Jordan đang đứng, khoanh tay, trông khó chịu trước cánh cửa. Một vết nứt xuất hiện khi hai cánh cửa bắt đầu tách ra. Jordan, tôi thì thầm cố gắng thu hút sự chú ý của ông ấy, nhưng ông ấy chỉ đứng đó. Tôi lách vào phòng tắm và khóa cửa lại. Allison kéo áo tôi. Kylie, chuyện quái gì đang xảy ra vậy? Tôi ra hiệu cho cô ấy im lặng. Giữ bình tĩnh và yên lặng. Đứng trên đầu ngón chân, tôi chỉ vừa có thể nhìn thấy qua lỗ thông gió trong cánh cửa. Thêm vài cú đập nữa khiến cánh cửa đổ xuống. Allison cũng cố nhìn nhưng không có đủ chỗ. Tôi há hốc miệng khi một người đàn ông khổng lồ bước vào phòng. Hắn ta cao hơn Jordan. Hắn phải cúi người xuống mới bước qua được cửa ra vào. Hắn ta mặc một chiếc áo sơ mi vải nỉ và quần yếm. Nhưng trong tay hắn là một cái rìu lớn. Jordan lên tiếng bằng giọng điềm tĩnh. Xin lỗi, nhưng đây là khu vực chỉ dành cho nhân viên. Người khổng lồ nhìn quanh phòng. Hắn có một mục đích. Gã tiều phu đầy sát khí bước vào phòng. Jordan đứng chắn trước mặt hắn ta. Tôi sẽ không hỏi lần nữa, ông cần phải rời đi. Người đàn ông nhìn xuống Jordan, hắn quấn một bàn tay to lớn quanh cổ Jordan và nhấc bổng ông lên không trung. Gã khổng lồ nghiêng gần vào. Cô gái đâu? Jordan vẫy đạp vô ích. Không có cô gái nào cả, chỉ có tôi ở đây thôi. Hắn đi sâu hơn vào phòng trong khi vẫn giữ Jordan trên cao khỏi mặt đất, như thể ông ta là một túi hàng hóa. Allison ngồi thụp xuống sàn, lưng dựa vào cửa. Cô ấy nhìn lên tôi, mắt mở to vì sợ hãi. Là gắn ta, người đàn ông đã bắt cóc tôi. Gã khổng lồ quăng Jordan xuống bàn. Tao muốn cô gái đó. Jordan cố gắng gỡ tay người đàn ông. Tôi đã nói với ông rồi, không có ai khác ở đây. Tôi nhìn trân trối trong sự kinh hoàng khi tên đàn ông đưa rìu lên gần mặt Jordan. Jordan ngừng vật lộn. Gã đàn ông ấn lưỡi rìu vào má Jordan. Cô gái kia đâu? Jordan nhăn nhó. Tôi có thể thấy một vệt máu nhỏ đang hình thành dọc theo cạnh lưỡi rìu. Gã đàn ông ấn mạnh hơn, đường máu mỏng biến thành một dòng chảy đều. Jordan nói qua hàm răng nghiến lại. Tôi nói rồi, ở đây chỉ có mình tôi thôi. Tim tôi ngừng đập. Gã đàn ông nâng rìu lên và dừng lại. Tôi cũng nghe thấy tiếng còi xe cứu thương đang tiến đến nhanh chóng. Nhanh hơn nhiều so với những gì tôi nghĩ có thể. Tên khổng lồ ném Jordan xuống đất và chạy ra khỏi cửa. Tôi có thể nghe thấy bước chân ầm ầm của hắn ta biến mất. Tôi mở tung cửa và chạy đến bên Jordan ngay khi ông ấy ngồi dậy với một tay ôm mặt. Máu đang chảy ra từ giữa các ngón tay của ông ta. Jordan đứng lên với đôi chân không vững và cố gắng đến chỗ hộp cứu thương trên tường. Tôi quàng tay quanh ông ấy cố gắng giúp đỡ. Jordan mau ngồi xuống đi. Tôi sẽ lấy những gì ông cần. Ông ta phớt lờ tôi và tiến về phía chiếc hộp trắng. Ông ta mở ra và lấy một miếng bông ấn vào vết thương. Cuối cùng, ông ta nhìn tôi. Keely, lẽ ra cô nên ở trong đó lâu hơn. Hắn có thể quay lại và tìm thấy hai người. Tôi rất kinh ngạc, nhưng tôi không có thời gian để la mắng ông ấy. Allison đang nhớ lại nỗi ám ảnh gần đây của cô ấy và cảnh sát đang ập vào. Cần một chút thời gian để giải thích, nhưng cảnh sát đã chạy ra ngoài tìm kiếm gã tiểu phu. Trong vòng 30 phút, có chó săn trên đường và 1 giờ sau, một chiếc trực thăng tham gia vào cuộc truy lùng. Họ đã không tìm thấy hắn. Allison quá hoảng sợ để tự lái xe. Sau khi phát hiện ra rằng bố mẹ cô ấy đang đi công tác và cô ấy ở nhà một mình, tôi đã yêu cầu cô ấy ở lại với tôi vài ngày tới. Ban đầu cô ấy từ chối, nhưng tôi cứ khăng khăng và cuối cùng cô ấy đã đồng ý. Chúng tôi đã được một đội cảnh sát hộ tống đến nhà cô, trong khi cô ấy thu dọn những gì cần thiết. Họ đã tìm kiếm trong nhà. Không may, họ đã phát hiện một số dấu hiệu của việc xâm nhập trái phép.
Tôi không nói cho Allison biết điều đó. Allison đang ngủ trên ghế sofa khi tôi gõ những dòng này. Cuối cùng cô ấy cũng đã ngủ sau khi xem một bộ phim. Tôi không ngại khi thừa nhận rằng tôi đang sợ hãi. Gã đó vẫn còn ngoài kia, vẫn đang săn lùng Allison. Này, lại là Kylie đây. Trước tiên, Allison và tôi vẫn an toàn. Cảm ơn những lời khuyên và suy nghĩ của các bạn. Tôi đã bận rộn một chút nên rất xin lỗi vì đã cập nhật trễ. Hay là gửi đến kẻ đã gửi những tin nhắn tức giận vì không tìm thấy tôi ở Green Brier, Michigan. Sai bang rồi đấy đồ ngốc. Ai đó đã gợi ý rằng Allison nên mua súng, nhưng cô ấy không thể. Cô ấy chỉ mới 19 tuổi nên không thể sở hữu súng bán tự động hoặc súng ngắn ở bang này. Nhưng tôi thì có thể. Tôi đã nói với người bán rằng tôi muốn một thứ gì đó có thể xử lý được một con gấu. Có lẽ tôi đã nói dối về chuyến đi Alaska. Dù sao thì, sau khi thử vài loại, tôi đã chọn một khẩu súng 10mm. Anh ta gọi nó là 2 ngăn xếp. Thay vì 8 phát thì tôi có 16 phát. Tôi muốn có thứ gì đó để bảo vệ chúng tôi vì chúng tôi đã quay trở lại làm việc ngay sau đó. Tôi biết nghe có vẻ điên rồ, nhưng Jordan cứ khăng khăng vậy. Và điều đó hợp lý. Mọi người vẫn cần có khả năng để liên hệ 911. Chuck và Andy không thể xử lý tất cả công việc một mình trong một khoảng thời gian rất lâu được. Với việc bố mẹ của Allison vẫn đang ở châu Âu, cô ấy sẽ an toàn hơn khi ở trung tâm tổng đài hơn là ở nhà một mình. Cảnh sát cũng đã bố trí một xe tuần tra tại đó. Và tôi rất vui vì họ đã làm vậy, bởi vì thị trấn này đang trở nên điên loạn. Các bạn có biết không? Bạn có thể mua súng, vượt qua kiểm tra lý lịch, nhưng bạn phải đợi 10 ngày làm việc mới được nhận súng. Không hề lý tưởng chút nào khi bạn đang trong tình huống có thể bị tấn công bất cứ lúc nào. May mắn là tôi có bạn bè. Tôi sẽ không nói là ai, nhưng có người đã cho tôi mượn một khẩu Glock. Anh ta bắt tôi đi đến trường bắn 3 ngày liên tiếp trước khi cho phép tôi mang nó về nhà. Nhưng đó vẫn tốt hơn là những gì cửa hàng súng yêu cầu. Như tôi đã nói, chúng tôi quay lại làm việc ngay sau vụ tấn công. Jordan về cơ bản nói rằng nếu tôi không đến đúng giờ thì sẽ bị sa thải. Và vì tôi còn phải trả tiền nhà và thích ăn uống, nên tôi vẫn ở đây. Tin vui là cửa đã được lắp lại, cổng đã sửa và giờ nó đã đóng. À, còn có một xe tuần tra đậu ngay trước lối vào, nên tôi không cảm thấy quá tệ khi quay trở lại. Allison thì hơi ngần ngại hơn một chút, nhưng khi nghe lựa chọn khác là ở nhà một mình, cô ấy nhanh chóng đồng ý đến làm. Một số bạn đã nêu ra những điểm hay, như việc làm sao kẻ giết người biết được Allison, và tại sao Jordan lại bình tĩnh đối mặt với cái chết như vậy. Tôi không có câu trả lời cho cả hai, có thể hắn nghe thấy giọng cô ấy qua điện thoại, hoặc hắn đang theo dõi cô ấy. Tôi không biết. Jordan cũng là một ẩn số. Tôi không ghét ông ấy như đồng nghiệp của tôi, nhưng cũng không hâm mộ gì ông ta. Tuy nhiên, sau khi ông ấy đứng ra bảo vệ chúng tôi như vậy, tôi không biết nữa. Quá khứ của ông ấy rất mờ mịt và ông ấy cực kỳ kín tiếng về đời tư. Nhưng có một việc đã xảy ra. Tôi đến làm việc cùng Allison. Như thường lệ, Jordan đang ở trong văn phòng, nhưng rồi cơ hội đến. Allison đang xử lý một cuộc gọi với một khách hàng không hài lòng về việc bị mất hàng hóa, còn Jordan thì ra ngoài. Tôi không biết ông ấy đã bao giờ ra ngoài trong ca làm chưa. Thậm chí không biết ông ấy có từng dùng nhà vệ sinh không. Dù sao thì văn phòng của ông ấy đã bị bỏ trống. Tôi không biết điều gì đã khiến tôi làm vậy. Tôi chạy vội đến văn phòng của Jordan, liếc nhanh qua màn hình. Chúng cho thấy ông ấy đang đi quanh tòa nhà. Bàn của ông ấy gần như trống trơn, có 2 báo cáo cuộc gọi ở một bên và một quyển sổ ghi chú ở bên kia. Quyển sổ trống, nhưng có nhiều trang đã bị xé rời. Ngăn kéo đầu tiên tôi mở đầy những báo cáo. Tôi lại liếc nhìn màn hình, ông ấy đang đi đến góc thứ 3. Tôi không còn nhiều thời gian. Ngăn kéo thứ 2 bên phải bị khóa. Tôi chuyển sang bên trái, mở ngăn kéo dưới cùng. Bên trong chỉ có một cuốn sổ da màu đen. Jordan đang tiến vào sảnh. Tôi lật nhanh vài trang, chỉ toàn là tên. Tất cả đều được gạch xanh hoặc đỏ. Tôi nghe thấy cửa kim loại đầu tiên mở ra. Tôi vội quay lại chỗ của mình, đeo tai nghe lên. Tôi thở hổn hển khi Jordan bước vào. Ông ấy đi đến văn phòng, dừng lại, nhìn tôi một chút rồi bước vào. Tôi không nhận ra tên ai cả.
Tôi đã thử tìm kiếm một vài cái tên mà tôi nhớ, nhưng không có thông tin gì rõ ràng. Tôi sẽ phải đợi cơ hội khác. Tôi khá thân với mọi người ở sở cảnh sát và đội cứu hỏa ở Greenbrier. Tôi có lẽ thân nhất với một trong những cảnh sát tên là Dean. Anh ta đã làm ở Greenbrier được 3 năm. Dean và tôi thỉnh thoảng đi uống nước ở quán ăn. Tôi không nghĩ chúng tôi đang hẹn hò. Chúng tôi đôi khi chỉ gặp riêng nhau mà thôi. Một lần nọ, có chương trình khuyến mãi cocktail giá $2.38 nên chúng tôi đã đi uống. Chúng tôi đã say mềm, không ai có thể lái xe. Nhà tôi không xa quán ăn, vì vậy chúng tôi lảo đảo đi bộ về và ngủ gục trên ghế sofa. Điều này không có gì lạ, chúng tôi thường ngủ qua đêm như vậy. Anh ấy nằm trên ghế sofa và tôi ở trong phòng mình, rồi sáng hôm sau mỗi người một ngả. Nhưng tối đó có điều gì đó làm Dean lo lắng. Anh ấy im lặng một cách bất thường. Tôi hỏi anh ấy về điều đó khi chúng tôi đã ổn định lại. Lúc đầu anh ấy không muốn nói. Có lẽ rượu đã khiến anh ấy dễ mở lời hơn, hoặc có lẽ chỉ là không khí giữa chúng tôi đêm đó. Nhưng cuối cùng anh ấy cũng kể câu chuyện của mình. Cô có thấy chiếc thuyền bị kéo qua quán ăn khi chúng ta bước ra không? Tôi lắc đầu, không chú ý đến bất kỳ chiếc thuyền nào, nhưng cũng không thực sự nhìn kỹ. Jean ngả người ra ghế sofa và nói, đó là một chiếc Starcraft Starchief dài 21 phút, sản xuất năm 1972. Anh ta im lặng nhìn lên trần nhà. Tôi ngập ngừng đáp lời, không chắc điều gì đã mang lại tâm trạng ảm đạm này. Tôi không biết là anh thích thuyền đấy. Nụ cười nhỏ tắt trên môi khi tôi thấy giọt nước mắt lăn dài trên má anh. Tôi không phải là đứa trẻ ngoan khi còn học cấp 3. Anh bắt đầu. Không phải kiểu dùng ma túy hay gì đó. Chỉ là tôi là đứa cực kỳ kiêu ngạo và nghĩ rằng mình quá ngầu để kết bạn với những đứa khác. Nhìn lại thì tôi chỉ đơn giản là một thằng khốn chẳng vì lý do gì cả. Tôi hầu như không tốt nghiệp. Tôi nghĩ rằng họ chỉ muốn tống khứ tôi đi mà thôi. Sau đó tôi nhập ngũ. Không phải vì cảm giác trách nhiệm nào cả. Tôi chỉ không muốn làm việc và quân đội dường như là một cách để kiếm tiền. Và tôi nghĩ điều đó sẽ làm mình trông ngầu hơn. Người ta sẽ nghĩ điều đó đã làm tôi thay đổi, nhưng thay vào đó, tôi đã trải qua 6 năm làm việc tối thiểu mà thôi. Tôi chưa bao giờ ra nước ngoài và khi đến lúc tái nhập ngũ, họ đã làm rõ rằng tôi không nên đi. Vậy là tôi về nhà, tôi đã lãng phí khoản trợ cấp giải ngũ vào vài khóa học đại học trực tuyến ngớ ngẩn. Lúc này, bố mẹ tôi gần như đã phát chán với tôi rồi. Họ nói với tôi sẽ phải tìm việc hoặc là ra khỏi nhà. Họ sẽ chu cấp cho tôi thêm 3 tháng nữa và sau đó thì hết. Jean cười khẽ khi nhớ lại. Tôi nói thật, lúc đó tôi rất tức giận. Giờ tôi mới thấy họ đã kiên nhẫn hơn tôi rất nhiều. Dù sao thì đó là lúc tôi nộp đơn xin làm cảnh sát. Lúc đó đang thiếu người nên tôi dễ dàng được nhận. Tôi sẽ bỏ qua những phần chán ngắt. Điều thay đổi tất cả với tôi xảy ra vào một ngày trời mưa của tháng 10. Tôi đã rất tức giận trước khi đến hiện trường. Một vụ xâm nhập gia cư bất hợp pháp khá đơn giản đã xảy ra. Chủ nhà gọi báo có ai đó đang ở trên đất của họ. Khi đó tôi là tân binh và trời đang mưa nên tôi bị cử đi để xử lý. Anh dừng lại một lúc. Ký ức này dường như khá nặng nề với anh ấy. Khi tôi đến, đó là một ngôi nhà cạnh bãi biển rất đẹp. Chủ nhà là một phụ nữ ngoài 60 tuổi. Bà ấy khá lịch sự. Bà ấy giải thích rằng có ai đó đã đưa thuyền lên bờ trước nhà bà và hành xử một cách kỳ lạ. Tôi đi ra sân sau và thấy đúng như vậy. Chỉ cách bờ khoảng vài mét là một chiếc Starcraft rách rưới, và đang cố gắng đẩy nó vào vùng nước sâu hơn là một người phụ nữ gầy gò. Cô ta có lẽ chỉ ngoài 20 tuổi thôi, nhưng bộ quần áo bẩn thỉu và làn da trũng sâu làm cô trông già hơn. Cô ta có những cử động lộn xộn điển hình của những người nghiện ngập. Chuyện đó không hiếm, người nghiện ma túy thường tìm được những chiếc thuyền và sống tạm trên đó. Thường thì chúng sẽ chìm hoặc như cái này bị mắc kẹt ở đâu đó. Và đó là sai lầm đầu tiên của tôi. Tôi cho rằng cô ta chỉ là một kẻ nghiện nào đó mà thôi. Tôi hét lên bảo cô ta lên bờ. Cô ta lờ đi và tiếp tục cố đẩy thuyền. Thủy triều đang xuống, cô ta sẽ không bao giờ di chuyển được thuyền cho đến khi thủy triều quay lại. Tôi hét thêm vài lần nữa, nhưng cô ta không nghe. Tôi báo về trung tâm và họ bảo tôi tự xử lý. Vậy nên tôi lội qua vùng nước sâu đến đầu gối, tức giận vô cùng. Giày và quần tôi ướt sũng bởi nước biển.
Cô ta cứ la hét về việc cần thêm nước. Tôi cố chộp lấy cô ta, nhưng cô ta cứ chạy quanh thuyền. Tôi đuổi theo cô ta vài vòng, vừa đuổi vừa chửi rủa. Cô ta có một nỗi hoảng loạn phi lý, cứ van xin tôi lắng nghe nhưng tôi không còn muốn nghe nữa. Hỏi, cảnh báo, ép buộc, đó là những gì tôi được dạy khi xử lý những kẻ không tuân lệnh. Cô ta không dừng chạy và cô ta nhanh hơn tôi rất nhiều. Vậy nên tôi rút súng điện và bắn cô ta. Cô ta cứng người lại vừa đủ thời gian để tôi tóm lấy. Cô ta như một con mèo bị nhúng nước vậy, không ngừng la hét và cào cấu. Cô ta van xin tôi để cô ta quay lại thuyền. Tôi không nghe, tôi lôi cô ta từng chút một lên bãi biển. Đến lúc này cô ta đang khóc lóc và van xin tôi thả ra. Tôi không làm. Tôi ném cô ta lên bãi biển và nạp thêm một viên đạn vào súng điện. Nhưng tôi không cần nữa. Cô ta nằm trên bãi biển co giật, mắt mở to đến mức tôi nghĩ chúng sẽ bật ra khỏi đầu cô ta. Jean hít mũi và lau thêm một giọt nước mắt. Tôi đã dành bao năm để mơ về việc trở thành một anh hùng, cô biết không? Tôi muốn trở thành người mà ai cũng tôn trọng, có lẽ thậm chí là sợ hãi. Tôi muốn là người ngăn chặn mọi người làm tổn thương nhau, nhưng thay vào đó, tôi đã đứng bên cạnh thi thể của một cô gái đầy hoảng sợ. Cô ấy đã chết ngay trên bãi biển đó. Bác sĩ pháp y nói rằng có lẽ cô ấy bị ngừng tim do hoảng sợ. Cô ấy đã sợ chết khiếp. Tôi không hề bị khiển trách vì chuyện đó. Tôi đã muốn bị trừng phạt. Sau chuyện đó, tôi trở nên vô cùng suy sụp, định bỏ nghề và có lẽ bỏ luôn cuộc sống này. Nhưng tôi không làm thế. Tôi không thể. Nếu tôi bỏ đi sau chuyện đó, cái chết của cô ấy sẽ chẳng có ý nghĩa gì cả. Thay vào đó, tôi bắt đầu cống hiến sự nghiệp và cuộc đời mình cho việc giúp đỡ người khác. Mỗi ngày, tôi đều cố gắng hết sức để trả lại món nợ không thể trả đó. Jean, chắc chắn anh không thể tự trách mình vì một ai đó dùng quá liều chứ. Dù anh có thiếu cảm thông đến đâu thì đó cũng không phải lỗi của anh. Tôi cố an ủi Dean. Anh vẫn không rời mắt khỏi trần nhà khi đáp lời. Cô ấy không phải dùng quá liều. Kylie, cô ấy không có thứ gì như thế trong cơ thể cả. Không có dấu hiệu sử dụng gì cả. Thị trấn này không phải là nơi duy nhất có những chuyện kỳ lạ. Thật buồn cười, tôi đã bắt đầu cảm thấy mình đã được chuộc lỗi phần nào. Rồi chiếc thuyền đó đi qua, tất cả những gì tôi có thể thấy là đôi mắt chết chóc đó đang nhìn lên. Tôi không biết cô ấy đang chạy trốn điều gì kinh khủng, đến mức không thể tưởng tượng được, nhưng tôi ước gì mình đã dành thời gian để lắng nghe. Chúng tôi đi ngủ sau đó. Dean chìm vào giấc ngủ, đầu anh gối trên đùi tôi. Tôi không muốn làm phiền anh, ít nhất cũng là lúc sau khi anh trút hết nỗi đau đó. Khi tôi thức dậy vào buổi sáng, anh đã đi mất. Tôi nghĩ về cuộc trò chuyện của chúng tôi. Nó không phù hợp với Dean mà tôi biết, nhưng tôi chỉ mới biết anh được vài năm. Có lẽ chàng trai vui vẻ mà tôi quen thực sự đã là một kẻ tồi tệ trong quá khứ, nhưng đó không phải là con người hiện tại của anh. Tôi không biết nữa. Tôi cảm thấy như thị trấn này kéo theo những người có rắc rối đến. Mọi thứ đang leo thang. Trước đây, chúng tôi chỉ nhận được vài cuộc gọi không giải thích được mỗi tháng. Rồi chúng trở thành gần như hàng tuần. Ngay cả khi chúng tôi nhận được nhiều cuộc trong một tuần, tôi vẫn không cảm thấy sợ hãi. Tôi luôn cảm thấy mình có một khoảng cách nhất định với những cuộc gọi đó. Giờ, tôi không còn cảm giác an toàn đó nữa. Không chỉ là Allison và gã tiểu phu kia. Tôi nghĩ tôi đang bị nhắm đến. Chúng tôi sắp kết thúc ca làm việc. Allison khá bực bội. Cô ấy vừa nhận được một cuộc gọi khẩn cấp, không có thông tin. Chuyện đó thỉnh thoảng vẫn xảy ra và mỗi lần đều thật kinh khủng. Cô ấy trả lời điện thoại như bình thường, nhưng trước khi cô ấy kịp nói gì thì có tiếng hét thất thanh của một người phụ nữ vang lên, tiếng hét ngập tràn nỗi sợ hãi tột độ. Điện thoại tắt ngấm ngay giữa tiếng hét. Bạn biết đấy, khi bạn sơ cứu bằng cách băng bó vết thương, có sự khác biệt rất lớn giữa việc cầm máu và để người đó mất máu quá nhiều. Tiếng hét cũng vậy, có những tiếng hét vì sợ hãi mà chúng tôi thường hay nghe, nhưng rồi lại có loại tiếng hét mà bạn biết chắc rằng người đang hét đó sẽ không thể sống sót. Nó thực sự như một cú tát thẳng vào mặt vậy. Allison làm theo quy trình. Cô ấy gọi lại nhưng không kết nối được. Cô ấy thử hết mọi cách, nhưng chẳng có kết quả gì. Người gọi đã biến mất và đã đến lúc báo cáo và chuyển sang vụ tiếp theo. Cô gái tội nghiệp ấy rõ ràng là đã bị ám ảnh bởi sự việc đó.
Tôi đề nghị chúng tôi nên đi dạo trước khi về nhà như một cách để giúp cô ấy thoát khỏi công việc. Allison không quá hào hứng với ý tưởng đó, nhưng tôi đã cố thuyết phục. Có một con đường mòn ở phía bên kia thị trấn, nó có một khu rừng nhưng chỉ nhỏ thôi. Về cơ bản, đó là một mảng cây cối gần một cái hồ nhỏ, với một khu vui chơi gần đó. Có nhiều người đến đó, nên sẽ rất ít khả năng gặp rắc rối. Để chắc chắn, tôi đã nhắn tin kế hoạch của mình cho một người bạn trong lực lượng cảnh sát, và anh ấy đảm bảo rằng anh ấy sẽ ở gần đó. Con đường đó là một vòng tròn 2 dặm xung quanh hồ. Allison nhìn những người chạy bộ qua một cách khao khát. Tôi nhớ khoảng thời gian không phải sợ hãi. Tôi muốn mọi thứ quay trở lại bình thường ghê. Cô ấy nói, tôi không thể không đồng ý. Tôi hiểu ý cô, cứ như thể mỗi ngày mọi thứ đều trở nên hỗn loạn thêm một chút vậy. Chúng tôi bước lên một con dốc nhỏ dẫn vào phần rừng cây. Allison có vẻ thư giãn hơn, thiên nhiên dường như khiến cô ấy cảm thấy tốt hơn. Tôi bỗng có cảm giác bất an khó chịu, bước chân của tôi chậm lại và Allison để ý thấy. Có chuyện gì vậy Kaylee? Cô ấy có vẻ mặt như đã chấp nhận rằng những điều kỳ lạ là điều bình thường xảy ra một cách mới mẻ mà thôi. Tôi không biết, có gì đó không ổn. Tôi nhìn quanh cảnh giác. Allison cũng nhìn xung quanh, những cái cây trông khá bình thường, những con chim nhảy từ cành này sang cành khác. Cô ấy quay lại. Tôi chịu, chúng ta về nhà thôi. Tôi đồng ý, chúng tôi bắt đầu đi lên dốc về hướng bãi đậu xe. Tôi dừng lại, Allison lại nhìn tôi. Có chuyện gì thế? Tôi nhìn qua vai về phía con dốc sau lưng chúng tôi. Tôi lắc đầu. Không có gì, chỉ là trò đùa của ánh sáng thôi. Chúng ta cứ đi tiếp nào. Vì vậy, chúng tôi bước lên dốc vào khu rừng. Lần này, Allison là người dừng lại. Được rồi, có lẽ tôi điên rồi, nhưng có phải chúng ta đã đi sai đường rồi không? Cô ấy nói đúng, chúng tôi cần phải quay lại bãi đậu xe. Bằng cách nào đó, chúng tôi đã bị lạc hướng. Không, cô nói đúng. Tôi xác nhận, chúng ta cần phải đi đường khác. Vậy là chúng tôi quay lại và bắt đầu đi lên dốc vào khu rừng. Đột nhiên, tôi cảm thấy đau đầu, nó khiến tôi khó tập trung. Allison túm chặt lấy tay tôi, kéo mạnh lại khiến tôi dừng bước. Kylie, chúng ta đang đi sai đường. Trước mặt chúng tôi là con dốc đi lên, dẫn vào khu rừng. Nỗi hoảng loạn bắt đầu dâng lên trong cô. Allison nhìn quanh một cách hoảng loạn. Kylie, chuyện quái quỷ gì đang diễn ra thế? Đầu tôi đau nhói như bị xẻ làm đôi. Tôi không thể tập trung vào môi trường xung quanh. Đủ rồi. Tôi rút điện thoại ra và gọi cho Dean. Điện thoại phát ra tiếng bíp trước khi tắt ngấm. Tuyệt, thật tuyệt. Tôi cố kìm nén cơn giận và không ném nó xuống hồ. Chúng ta sẽ tiếp tục đi theo một hướng trong 100 bước, rồi xem nó có dẫn chúng ta đi đâu không. Allison đồng ý thử. Tôi vô thức dựa vào Allison, mái tóc đỏ của cô ấy liên tục vươn vào mặt tôi. Tôi quay đầu lại để tóc không vướng vào miệng, và trong thoáng chốc, tôi nghĩ mình đã nhìn thấy gì đó, có thể là ai đó đang di chuyển trong khu rừng, phía bên phải. Tôi nhìn kỹ hơn nhưng không thấy gì. Allison nói, 100 bước rồi. Giờ sao đây? Tôi dùng mình, không khí trở nên lạnh hơn. Kylie, đã đủ 100 bước rồi, chúng ta đi tiếp hay quay lại? Allison lại hỏi. Đằng sau chúng tôi, con dốc đi xuống của con đường mòn đang bị sương mù dày đặc bao trùm. Tôi kéo Allison về phía trước, đột nhiên không cần sự hỗ trợ từ cô ấy nữa. Đi thôi. Allison cũng đang run rẩy. Lúc nãy trời còn nóng khi chúng tôi rời khỏi xe. Cả hai chúng tôi đều mặc áo phông và quần short. Nhưng giờ chúng tôi đang bắt đầu cảm nhận được sự thiếu vắng hơi ấm của mặt trời. Một cơn gió thổi từ phía sau lên lạnh buốt. Tôi thở hắt ra khi những ngón tay lạnh giá đó đâm vào phổi tôi. Cuộc đi bộ của chúng tôi đã trở thành một cuộc chạy đua. Sâu trong lòng, tôi biết rằng làn sương mù có gì đó rất xấu xa. Tôi có thể cảm nhận được rằng chúng tôi sẽ không muốn nó chạm vào mình. Allison nắm tay tôi và kéo tôi ra khỏi con đường mòn. Tôi cố gắng theo kịp cô ấy. Chúng tôi bất ngờ bước ra một khu vực nhỏ. Mặt trời lại ló dạng, những chú chim đang hót trên cây. Tôi cúi người xuống cố gắng lấy lại hơi thở. Allison đứng đó, tận hưởng ánh nắng. Trong ánh sáng, cô ấy trông khác lạ, làn da trắng nhợt khiến mái tóc đỏ của cô ấy dường như phát sáng. Khi cô ấy quay lại để giúp tôi đứng dậy, tôi gần như giật mình lùi lại. Chỉ trong một khoảnh khắc, đôi mắt cô ấy đã trở nên đen thẳm. Nhưng không phải vậy, chúng vẫn là màu nâu sẫm như trước. Nhìn kìa,
Allison nói khi chỉ vào một khoảng trống trong đám cây cối. Ngay phía trước là sân chơi, tôi có thể thấy và nghe những đứa trẻ vui vẻ chơi đùa. Với một chút cẩn trọng hơn mức cần thiết, chúng tôi tiếp cận sân chơi. Tôi thấy chiếc xe của mình trong bãi đậu xe bên cạnh. Mọi thứ lại bình thường. Không có sương mù, không có những ngọn đồi không bao giờ kết thúc, không có những hình bóng trong rừng. Chúng tôi về thẳng nhà. Tôi tắm rửa và Allison chọn một bộ phim trong bộ sưu tập của tôi. Tôi vẫn còn hồi hộp. Tôi đã suy nghĩ về việc gọi cho Dean, nhưng lúc này thì có ích gì. Cầm một cái chân, tôi nằm xuống ghế sofa cùng Allison. Có thứ gì đó va chạm ở dưới nhà. Tôi ngồi dậy và ngay lập tức tỉnh táo. Allison tiếp tục ngáy khẽ bên cạnh tôi. Chúng tôi đã ngủ quên trong lúc xem phim. Nhà tôi cao và hẹp, tầng trệt có bếp, nhà vệ sinh và lối vào. Tầng trên, nơi chúng tôi đang ở, có 2 phòng ngủ và một khu vực phòng khách nhỏ. Tôi cẩn thận treo ra khỏi chăn, cố gắng không làm Allison tỉnh dậy. Cô ấy hơi cựa quậy, nhưng hơi thở của cô ấy vẫn khá đều. Tôi không chắc mình có nghe thấy tiếng gì không, và tôi thực sự không muốn làm cô ấy sợ hãi với một báo động giả. Bàn chân trần của tôi di chuyển lặng lẽ trên tấm thảm mềm. Tôi mở cửa phòng ngủ, nâng nó lên để nó không kêu. Trên đầu giường là khẩu Glock mà tôi đã mượn. Tôi cầm nó trong tay và kiểm tra ổ đạn. Nó đã sẵn sàng để bắn. Tôi bước nhẹ nhàng xuống cầu thang. Mồ hôi trên tay làm giảm độ bám của tôi vào khẩu súng. Tầng trệt tối om. Lần đầu tiên tôi quên không bật đèn. Những chiếc xe thỉnh thoảng đi qua, chiếu vào nhà những tia sáng. Máu dồn lên tai tôi tạo ra tiếng gầm gừ giả tạo trong sự tĩnh lặng. Tim tôi đập mạnh khi tôi đặt chân lên nền gạch lạnh lẽo trong bếp. Quét mắt từ trái sang phải, tôi kiểm tra ngôi nhà nhỏ. Đến cửa trước, tôi thử tay nắm. Đã mở khóa, tôi không nhớ mình đã khóa nó hay chưa. Ngôi nhà trống rỗng. Tôi thở phào nhẹ nhõm. Ngoại trừ tầng hầm, tôi ghét bản thân vì đã nghĩ về nó. Tôi chỉ vào đó vài lần trong những năm tôi sống ở đây, chỉ để lấy ra và cất đi đồ trang trí theo mùa. Tôi mở cửa. Bóng tối bên dưới làm cho ngôi nhà chưa sáng của tôi trông như một ngày nắng vậy. Cảm giác như sự tồn tại đã kết thúc ngay phía dưới chân tôi. Tôi bước vào. Những bậc thang gỗ cũ kêu kéo kẹt mỗi bước chân. Tôi mù quáng sờ quanh để tìm sợi dây treo từ bóng đèn đơn ở cuối cầu thang. Khi tìm thấy, tôi kéo xuống, cạch đèn sáng. Ánh sáng vàng mờ của nó đuổi đi bóng tối trong một khoảnh khắc. Tầng hầm được chia thành 2 phòng, sàn nhà bẩn thỉu và ẩm ướt. Những bức tường và trần chưa hoàn thiện lộ ra bộ phận bên trong của ngôi nhà tôi. Phòng đầu tiên trống rỗng và trần trụi. Tôi nhanh chóng đi qua. Phòng thứ 2 đầy rác rưởi từ những chủ sở hữu trước đó, cũng như của tôi. Bước qua đống hộp và cúi đầu dưới những món đồ treo khác nhau, tôi đi vào phòng. Lớp bụi dày trông như chưa bị xáo trộn. Cuối cùng, tôi có thể trở lại trên tầng và đi ngủ. Đèn tắt với một tiếng nổ, tôi thốt lên một tiếng kêu ngạc nhiên nhỏ. Giữ chặt khẩu súng, tôi cố gắng tuyệt vọng để nhận ra bất kỳ thứ gì trong bóng tối. Thật vô vọng, rồi tôi nghe thấy nó. Âm thanh như hơi thở nhẹ nhàng. Nỗi sợ hãi ập đến làm sống lưng tôi lạnh toát. Một lần nữa, một hơi thở nhẹ nhàng thoáng qua, gần kề bên tôi. Tôi đổ mồ hôi như tắm, chân tôi bắt đầu run rẩy. Căn phòng này trống rỗng, tôi tự nhủ. Chỉ là trí tưởng tượng của mày mà thôi. Hơi thở vẫn quanh quẩn. Hãy bình tĩnh đi bộ trở lại cầu thang, không có gì ở đây cả. Và nếu có thì mày sẽ tiêu đời. Tôi tự nói với bản thân. Cơn gió lạnh lẽo nhẹ nhàng quét qua trên cổ, làm tan biến sự tự tin của tôi. Tôi chạy về cầu thang, va chạm vào mọi thứ xung quanh. Tôi hoảng hốt, chạy qua những món đồ nằm rải rác. Tôi tưởng tượng bàn tay lạnh lẽo của một con quái vật lâu đời nào đó đang đuổi theo. Tôi đâm vào tường bê tông. Mẹ kiếp, chỗ này là chỗ nào? Cổ chân tôi va chạm với một vật cứng, gây ra một cơn đau nhói lên chân tôi. Tôi ngã xuống, đổ vào bậc thang dưới cùng. Hoảng loạn. Tôi bò lên trên, trượt trên sàn gạch. Tôi đá cửa đóng lại phía sau. Tôi đã rối bời, tóc tôi đầy mạng nhện và hơi thở của tôi trở nên dồn dập. Tôi đi đến ngăn kéo bếp và kéo ra một chiếc đèn pin. Tiếp theo, tôi bật mọi đèn dưới tầng. Tôi mở cửa tầng hầm, đèn pin một tay và khẩu súng một tay. Phòng vẫn trống rỗng như trước. Với một cảm giác dũng cảm giả tạo, tôi kiểm tra phần còn lại của tầng hầm. Nó trống rỗng. Trong bóng tối, mọi thứ đã trở nên rất thật. Tôi kiểm tra bóng đèn. Nó đã cháy, không phải tắt.
Cuối cùng, sau nhiều lần kiểm tra, tôi nằm xuống giường để ngủ. Mất một thời gian dài, tôi mới có thể ngủ được. Allison và tôi đang làm việc vào ban đêm khá đều đặn. Giờ đây mọi thứ vẫn tiếp tục kỳ lạ. Chỉ là vào sáng nay, buổi chiều. Bạn biết đấy, ca đêm mà. Vào khoảng 5 giờ chiều hôm nay, tôi đang đi đến xe của mình để đi làm thì tôi nhận thấy một điều gì đó. Nhà hàng xóm trông có gì đó không ổn, cửa trước đang mở. Sơn trông đã cũ, tôi đoán nhìn nó như kiểu đã trải qua 10 năm hay lâu hơn, chứ không phải 2 năm như tôi biết. Tôi không để ý nhiều, nhưng bây giờ nhìn lại, lối vào đã nứt nẻ, và trong sân là một mớ cỏ dại mọc cao. Nơi này thực sự nổi bật giữa con phố, có những bãi cỏ được cắt tỉa gọn gàng. Tôi không có nhiều thời gian để lo lắng về điều đó. Điều cuối cùng tôi muốn làm là không đến trễ ca làm việc của mình. Allison lên xe và chúng tôi lái xe đến trung tâm tổng đài. Ngày hôm sau, tôi đã chú ý hơn đến nhà hàng xóm. Có lẽ ai đó đã báo cáo họ lên tổ dân phố vì nơi đó lúc này trông như đã được cải tạo hoàn toàn. Họ chắc hẳn đã hoàn thành công việc trong khi chúng tôi đang ngủ cả ngày. Công việc thật sự mệt mỏi. Trong ca làm việc này, chúng tôi có một con gấu mèo trong xe tải giao hàng. 2 cặp sinh đôi diễn trò đi bộ xuống đường, giật tóc người khác trong khi nắm tay nhau. Những âm thanh phát ra từ cống thoát nước. Và vừa rồi có cuộc gọi từ một bậc phụ huynh nói rằng có kẻ nhìn trộm đang nhìn qua cửa sổ phòng con gái họ. Tuy nhiên, khi xe cảnh sát đến, họ phát hiện ra rằng cửa sổ ở tầng 2 mà không có gì gần bên cạnh. Trừ khi hắn có một cái thang không để lại dấu vết hoặc đã nhảy lên tường như Spider-Man, thì không có cách nào một người đàn ông có khuôn mặt nhợt nhạt có thể mỉm cười qua cửa sổ đó. Dù sao đi nữa, sẽ có thêm các cuộc tuần tra trong khu vực trong 2 đêm tới. Nói về điều đó, sở cảnh sát đã tuyển thêm 2 viên cảnh sát nữa. Cuối cùng, họ gần như đạt được số lượng tối đa, hy vọng sẽ không còn xảy ra thêm bất kỳ sự cố nào nữa. Nhưng đó không phải là điều tôi muốn nói ở đây. Allison phải gặp một họa sĩ phác họa tại đồn cảnh sát nên chúng tôi phải lái xe đi làm riêng. Đó có vẻ là thời điểm hoàn hảo để xem Jordan ở lại làm việc bao lâu. Và có thể xem ông ấy đi đâu sau đó. Ngồi trong xe thật sự chán ngắt. Tôi gần như ngủ gật vài lần. Khi tôi đang nhắn tin với Dean thì cuối cùng Jordan bước ra khỏi tòa nhà. Đã 2 tiếng kể từ khi ca ngày bắt đầu, so với Nick, người không bao giờ ở lại quá 1-2 phút sau khi ca làm kết thúc. Jordan đi về phía bắc, vào thị trấn. Tôi chưa bao giờ nhận thấy điều đó, vì ông ấy luôn đến trước tôi và rời đi sau tôi. Nhưng Jordan dường như không lái xe đi làm, ngay cả trong những tháng mùa đông ẩm ướt của chúng tôi. Tôi sẽ phải cẩn thận theo dõi ông ấy. Thành thật mà nói, ông ấy là người nhàm chán nhất để theo dõi. Ông ấy vào một cửa hàng tạp hóa, tôi đứng cách đó 3 bãi đậu xe. Ông ấy ra ngoài với một cái túi giấy. Ông ấy ngồi trên một băng ghế trong công viên một lúc, nhìn vào điện thoại. Sau đó, với sự ngạc nhiên của tôi, ông ấy vào quán bar. Tôi đi theo vào quán bar một cách tự nhiên. Tôi thường xuyên đến đây nên tôi nghĩ mình sẽ hòa vào đám đông. Thế nhưng tôi đã nhầm. Jordan ngồi trong một góc nhìn về phía cửa. Ông ấy có vẻ mặt hết sức lạnh lùng. Ông vẫy tay ra hiệu với tôi. Tôi miễn cưỡng đi đến, đó là điều lịch sự cần làm. Tôi đến ngồi đối diện với ông, nhưng chưa kịp ngồi thoải mái thì Jordan đã nói: "Cô đang làm gì vậy, Kylie?" Tôi nhún vai, cố gắng giữ vẻ bình tĩnh. "Chỉ đi dạo trong thị trấn, đến đây để uống chút gì đó." "Vậy ông đến đây vì lý do gì?" Ánh mắt của Jordan chăm chú vào tôi. "Hành động của cô hôm nay có liên quan gì đến việc cô xem lén những thứ trên bàn làm việc của tôi không?" Tôi bỗng cảm thấy quá nóng. Tôi biết mình đang đỏ mặt và điều đó thật tồi tệ. Tôi không bao giờ có thể nói dối tốt. Tôi tìm cây bút. Tôi cố nói dối. Jordan trông khó chịu. "Bớt đi, Kylie, cô có phải là người của họ không? Hay chỉ đơn giản là ngu ngốc thôi?" Tôi vừa bị xúc phạm vừa cảm thấy bối rối bởi câu hỏi của ông ta. "Jordan, ông và cái cuốn sách tên ngốc nghếch của ông mau cút đi." Tôi đứng dậy để rời đi, nhưng ông ấy nắm chặt lấy cổ tay tôi, rất đau. "Cẩn thận đấy, Kylie. Điều tốt nhất mà cô có thể làm là rời khỏi đây trước khi mọi thứ trở nên tồi tệ." Tôi giật tay ra, nhìn ông ta trong khi xoa xoa cổ tay. Cửa trước bật mở ra một cách mạnh mẽ. 2 người đàn ông có kiểu tóc húi cua bước vào như một cặp gà trống.
Ngoại hình quân sự của họ có thể làm một số người cảm thấy bất an, nhưng gần một nửa cư dân ở Greenbrier để đầu đinh khi còn là trẻ em và cột tóc đuôi ngựa khi lớn lên. Và tất cả đều lái những chiếc Tahoe, Explorer và Charger gần như giống hệt nhau mà không có biển số. Đó là một phần kiến thức ngầm rằng họ đều làm việc tại tòa nhà trong rừng, ngay cả khi họ phủ nhận khi bị hỏi. Jordan đứng dậy và bước qua tôi. Khi đứng gần ông ta, tôi nhận thấy hôm nay ông ấy không cạo râu. Toàn bộ ngoại hình của ông có vẻ hơi rách rưới hơn bình thường. Nghe này, Keely, tôi không ghét cô. Chỉ là những gì cô đại diện, cô biết phải làm gì rồi đấy. Nói xong, ông ấy bỏ đi. Tôi cảm thấy bối rối hơn bao giờ hết. Quán bar tiếp tục đông đúc mặc dù còn khá sớm. Tôi không muốn tham gia vào bất kỳ cuộc vui buổi sáng nào nên tôi đã về nhà. Tôi thực sự hoang mang. Gương mặt của Jordan không chỉ chưa cạo râu mà còn có một điều bất thường khác. Không có vết thương nào trên má của ông ta. Xin chào tất cả mọi người, tôi đã trở lại. Để tôi kể cho các bạn nghe những gì đã xảy ra. Tôi quay trở lại làm việc cho ca kế tiếp của mình như thường lệ. Jordan đang ở trong văn phòng của ông ta. Tôi cố tránh giao tiếp bằng mắt hết mức có thể khi đi đến bàn làm việc của mình. Allison ngồi ở bàn bên cạnh tôi. Trước khi chúng tôi kịp ổn định, điện thoại đã đổ chuông. Tôi nhấc máy và nói, Greenbrier 911, tình huống khẩn cấp của bạn là gì? Một giọng nam thở hổn hển trả lời, tạ ơn Chúa, tôi đã cố gắng gọi nguyên buổi sáng rồi đấy. Tôi đang ở đỉnh Aquinas, chúng tôi đang khai thác gỗ ở đây và chúng tôi cần sự giúp đỡ. Tôi ghi chú lại và chuẩn bị liên lạc với cảnh sát Greenbrier. Được rồi, cho tôi xin tên và tính chất của tình huống khẩn cấp. Tôi là Todd Shipenier. Tôi không thể tin rằng mình đang nói điều này, nhưng tôi nghĩ có người sói ở đây. Giọng anh ta có vẻ rất hoảng loạn. Tôi ghi chú khả năng có động vật săn mồi. Anh ta tiếp tục nói, tôi biết nghe có vẻ điên rồ. Đêm qua Bob và tôi đang làm ca đêm. Cô biết đấy, để không ai có thể phá hỏng thiết bị của chúng tôi khi chúng tôi vắng mặt. Gần nửa đêm, tôi cảm thấy có gì đó không ổn. Bob đang ngáy to, vì vậy tôi thức dậy và thấy mình cần phải đi vệ sinh. Dù sao thì tôi cũng đang đi ra ngoài để kiểm tra. Trời quang đãng nên tôi không cần đèn pin. Khi tôi đang cách xe móc mà chúng tôi ngủ khoảng vài trăm thước thì nghe thấy tiếng hét. Khi tôi chạy về, tôi thấy cả chiếc xe móc đang rung lắc dữ dội. Nó trông cứ như thể có một con voi đang chạy bên trong. Tôi dừng lại, có cái gì đó trong tôi bảo tôi phải chạy. Với một tiếng nổ lớn của gỗ và kim loại, Bob bay ra khỏi bức tường của xe móc. Mảng da trên cái đầu trọc của anh ấy rách toạc sang một bên. Tôi có thể thấy ruột rải rác trên mặt đất phía sau anh ấy. Người đàn ông nghẹn ngào khi tiếp tục kể. Anh ấy chưa chết. Anh ấy cố gắng gượng, dùng tay vào đầu gối, nhưng mỗi lần anh ấy ho, nội tạng của anh ấy lại rơi ra trên đất. Tôi muốn giúp, tôi muốn chạy đến chỗ anh ấy. Nhưng có một thứ gì đó bước ra từ xe móc. Nó trông rất to lớn đối với một con sói. Vai của nó quá cao, giống linh cẩu hơn là sói. Nó từ từ bước đến gần Bob. Với sự khoái trá bệnh hoạn, nó từ từ dùng hàm ngậm quanh đầu của Bob. Anh ấy la hét và đạp mạnh khi nó tăng dần lực cắn. Cứ như sự tra tấn kéo dài đến nỗi tôi gần như cảm thấy nhẹ nhõm khi nghe tiếng xương sọ của anh ấy vỡ nát. Khu rừng lại im lặng. Đó là khi nó nhìn lên và thấy tôi. Chúng tôi nhìn thẳng vào mắt nhau và tôi thề rằng nó đang cười. Tôi phóng như điên về phía cần trục. Nó rất nhanh nhưng tôi có một chút lợi thế. Với một cú nhảy, tôi vươn tới bậc dưới cùng của cái thang. Tôi leo nhanh nhất có thể. Đó có lẽ là điều đã cứu mạng tôi, vì con quái vật đó cũng nhảy và bám lấy cái thang. Tôi biết, nghe có vẻ điên rồ, nhưng nó bắt đầu leo lên và bám theo tôi. Biết rằng tính mạng mình đang gặp nguy hiểm, tôi leo nhanh hơn những gì cô có thể tưởng tượng. Tôi lên tới nơi và chỉ kịp lấy thanh cần kéo. Tôi đập mạnh vào các khớp tay của nó rồi lại đập thêm lần nữa vào đầu. Nó ngã xuống đất và tạo ra tiếng động lớn khi va chạm với mặt đất. Tôi nghĩ đó đã là kết thúc rồi. Nhưng nó đứng dậy, nó đi vòng quanh tôi cho đến khi trời sáng. Bất chợt, nó đứng yên, dường như đang lắng nghe. Rồi nó lao vào rừng. Tôi nghi ngờ đó là một cái bẫy. Cho đến khi tôi nghe thấy tiếng hét của nhóm công nhân buổi sáng ở vài dặm xa hơn, tôi mới hiểu chuyện gì đã xảy ra.
Tôi đã chớp lấy cơ hội, trèo xuống và lấy điện thoại của mình. Và đó là lúc tôi cuối cùng cũng gọi được cho các cô. Todd kết thúc câu chuyện trong tiếng nấc nghẹn ngào. Tôi gửi một bản ghi chép ngắn gọn cho tổng đài trước khi quay lại với Todd. Tôi đã cử người đến giúp, nhưng sẽ mất ít nhất 1 giờ trước khi họ đến vị trí của anh. Vì vậy, anh hãy ở yên đó và giữ bình tĩnh. Tin tôi đi thưa cô, tôi sẽ không đi đâu cả. Không đi đâu cho đến khi có súng xuất hiện. Pin điện thoại của tôi sắp hết, nên tôi sẽ cúp máy và cố gắng tiết kiệm pin. Anh ta trả lời. Việc điền báo cáo đó mất khá nhiều thời gian, đặc biệt là khi cảnh sát gọi lại để nói rằng họ không tìm thấy ai tại hiện trường, nhưng tất cả các thiết bị đều bị phá hủy đến mức không thể nhận ra và sau đó bị đốt cháy. Nhưng tôi không có thời gian để suy nghĩ về điều đó, có một cuộc gọi khác đang chờ tôi. Greenbrier 911, tình huống khẩn cấp của bạn là gì? Giọng nói của một người phụ nữ trả lời. Những giọng nói đó đã quay trở lại, những giọng nói phát ra từ ống thoát nước. Chúng không ngừng nói, tôi cảm thấy như chúng đang lục lọi trong tâm trí tôi. Thưa bà, hãy dành một chút thời gian để đánh giá tình hình. Những giọng nói mà bà nghe thấy, bà có nhận ra chúng không? Tôi hỏi. Có. Tôi đã nghe thấy chúng trong suốt tuần qua, bây giờ chúng là bạn của tôi. Nhưng chúng cứ yêu cầu tôi làm những điều tôi không muốn, nhưng tôi có thể sẽ phải làm. Người phụ nữ trả lời một cách mơ hồ. Tôi không thích cái cách mà bà ấy nói, có một sự xa rời thực tế trong giọng nói của bà. Tôi đã thu hút sự chú ý của Jordan và ra hiệu để ông ấy bắt đầu truy tìm cuộc gọi. Thưa bà, đôi khi những người mà chúng ta nghĩ là bạn bè lại không phải là người mà chúng ta nên giữ bên cạnh. Nếu họ không tôn trọng ranh giới cá nhân của bà, thì bà cần tìm một người bạn mới. Tôi nói. Bà ấy im lặng một lúc, tôi nghĩ có lẽ bà ấy đang suy ngẫm về những gì tôi vừa nói. Nhưng sau đó bà ấy lại lên tiếng. Họ không thích tôi đi đâu cả, và họ nói rằng cô nên lo chuyện của mình đi, Kylie. Nếu không, cô có thể sẽ thấy mình bị mắc kẹt lâu hơn dưới tầng hầm đấy. Đường dây bỗng nhiên tắt. Tôi ngồi đó, cứng đơ hết cả người, chỉ cầm chặt điện thoại trong tay. Jordan đang nói gì đó, nhưng nghe cứ như bị nghẹn lại. Làm sao mà bà ấy lại biết tên tôi? Âm thanh đột ngột quay trở lại. Jordan đang hét lên bảo tôi gọi lại. Allison bảo ông ấy giữ giọng điệu cho đúng mực. Điện thoại lại tiếp tục đổ chuông. Lấy lại bình tĩnh nhờ được đào tạo từ trước, tôi gửi địa chỉ cho tổng đài và báo cáo rằng có khả năng có tình trạng rối loạn tâm thần. Jordan rất tức giận, nhưng tôi sẽ không gọi lại số đó đâu. Cảnh sát đến và phát hiện ra đây là một vụ giết người tự sát. Người phụ nữ đã rút hết máu của 2 đứa con của mình vào bồn rửa trong bếp trước khi tự rạch đùi mình và chảy máu đến chết. Cảm giác như thế giới đang rơi vào hỗn loạn vậy. Nhưng rồi lại có cuộc gọi chờ tôi. Greenbrier 911, tình huống khẩn cấp của bạn là gì? Chỉ có tiếng thở nặng nề vọng lại. Hơi thở ẩm ướt đều đặn tràn vào tai tôi. Sau đó một giọng nói trầm trầm mượt mà cất lên. Bận rộn quá nhỉ, hãy để tôi làm việc của mình đi. Đường dây lại tắt. Tôi cũng quyết định không gọi lại số đó. Tiếp theo là cuộc gọi về vấn đề giao thông. Đường Rhodesian Ave đã bị chặn bởi những con thú được làm từ bóng bay. Không phải bóng bay bị ám hay hung bạo, chỉ là những con thú bằng bóng bay bình thường mà thôi. Hàng ngàn con đến mức không thể nhìn qua được và không ai muốn mạo hiểm lái xe qua chúng. Đó là một sự bất tiện lớn, nhưng không có ai bị thương. Tôi chưa bao giờ cảm thấy vui đến thế khi thấy mặt trời mọc. Ca làm việc của chúng tôi gần kết thúc. Đêm đó quả là một trận mưa bão của liên tiếp những cái chết và bạo lực không hồi kết. Tôi chắc hẳn đã làm việc theo bản năng, vì điều tiếp theo tôi biết là mình đã ngã phịch xuống ghế sofa. Kiệt sức và đói bụng, tôi ngồi đó không muốn nhúc nhích. Allison bước lên cầu thang với 2 cái bánh mì nướng phô mai. Tôi chắc hẳn đã ngủ gật vì không nghe thấy tiếng cô ấy nấu nướng. Cô ấy cũng đã thay đồ sang quần short và áo ba lỗ mà tôi không để ý. Cô ổn chứ? Allison hỏi. Cô đã có một ngày khá tệ, cô có muốn nói về nó không? Tôi nhận lấy đồ ăn một cách biết ơn. Không biết nữa, tôi chỉ cảm thấy mọi thứ đang ngày càng tệ đi. Chỉ riêng hôm nay, chúng ta đã có 4 cái chết và 6 người mất tích. Đó là rất nhiều. Allison im lặng, muốn đổi chủ đề. Tôi thử hỏi về cuộc sống cá nhân của cô ấy, nhưng cô ấy không muốn nói về nó. Tôi đã đoán rằng
vì cha mẹ cô ấy không thèm cắt ngắn kỳ nghỉ của họ sau khi biết cô ấy bị bắt cóc. Họ chắc hẳn là những người tồi tệ. Nhưng tôi thực sự không biết gì về Allison. Cô ấy nhỏ hơn tôi 6 tuổi, cao hơn một chút, vô cùng xinh đẹp nhưng không có bạn trai. Thực tế, cô ấy dường như không có bất kỳ người bạn nào. Cô ấy chỉ đi làm rồi về nhà và ngủ. Một tiếng gõ cửa làm tôi giật mình. Tôi ngồi thẳng dậy. Trước khi tôi kịp đứng dậy, tôi nghe thấy tiếng cửa mở và giọng nói vang lên từ dưới nhà. Cưng à, tôi về rồi đấy. Tôi thở phào nhẹ nhõm, chỉ là Dean mà thôi. Tụi em ở trên lầu. Tôi hét vọng xuống. Allison nhìn tôi bối rối. Tôi không biết là cô có bạn trai đấy. Giọng cô ấy nghe có vẻ kỳ lạ, như thể đang buộc tội tôi. Tôi không có, tụi tôi không hẹn hò, chỉ là bạn bè thôi. Tôi phủ nhận. Cô ấy không có vẻ tin tưởng. Vậy mà bạn cô lại có chìa khóa nhà á? Tôi gật đầu. Có gì sai đâu. Anh ấy là người tốt, bọn tôi không hẹn hò nhưng tôi thích ở cạnh anh ấy. Tôi nghe thấy tiếng Dean đặt mạnh dây đai súng xuống bàn dưới nhà. Cầu thang kêu cọt kẹt khi anh ấy chạy lên. Anh dừng lại ở đầu cầu thang. Ồ, xin lỗi, tôi không biết là cô có khách. Tôi sẽ đi ngay đây. Tôi bảo không cần thiết và giới thiệu anh ấy với Allison, người đang tỏ ra lạnh lùng một cách kỳ quặc. Cô ấy xin phép trở về phòng khách với lý do mệt. Khi cô ấy đi rồi, Jean trở nên nghiêm túc hơn. Tôi muốn nói với cô về một chuyện. Tôi đã ở hiện trường vụ rối loạn tâm thần chiều nay. Tôi nhăn mặt khi nhớ lại. Tôi biết, nó khá tệ. Nhưng nghe này Kylie, đó là cuộc gọi thứ 7 như thế trong tuần này. Và đó chỉ mới là bắt đầu. Tôi đã nghe thấy giọng nói đó. Tôi không bị điên. Tôi nghe thấy một tiếng thì thầm yếu ớt phát ra từ cái cống đầy máu đó. Nó biết những điều mà nó không thể nào biết được. Những điều không ai biết. Nhưng lý do tôi ở đây là vì nó nói nó sẽ sớm đến để bắt cô gái trên điện thoại. Vậy nên tôi đang ở tổng đài. Lúc này chỉ có mình tôi thôi. Nếu bạn đã đọc phần trước, hẳn bạn cũng biết mọi thứ đang mất kiểm soát, nhưng giờ có vẻ như chúng đã được kiểm soát rồi. Và nếu không, thì tôi sẽ ở đây để tiếp nhận cuộc gọi của bạn và cử đội hỗ trợ đi giúp. Gần đây, Dean thường ở lại nhà tôi. Allison và tôi làm đêm tại tổng đài, còn anh ấy thì trực đêm tại đồn cảnh sát. Ba chúng tôi ngày càng kiệt sức. Lượng cuộc gọi tăng vọt. Dean phải ra ngoài để giải quyết các vụ án bạo lực hàng ngày. Điều đó làm chúng tôi kiệt sức. Mọi chuyện lên đến đỉnh điểm vào tối thứ Tư. Có một chiếc xe bán bánh taco đỗ cách nhà tôi vài dãy nhà. Allison và tôi đã quá chán nản việc tự nấu nướng nên chúng tôi đã ăn vận chỉnh tề rồi thả bộ đến xe bán bánh của Angels. Tôi không lạ gì thực đơn của anh ấy, trong khi đó thì Allison lại bối rối. Vậy đây là loại đồ ăn gì? Tôi không hiểu câu hỏi của cô ấy. Ý cô là sao? Nó có phải là đồ ăn Mexico chính thống không à? Cô ấy lắc đầu. Không có gì giống như torta hay casa hay carne sao? Allison, cô chưa bao giờ ăn đồ Mexico à? Tôi hỏi. Cô ấy có vẻ xấu hổ. Chưa, chắc là vậy. Vậy là chúng tôi đã ăn thử vài đĩa. Trên đường trở về, chúng tôi chạm trán với gã tiểu phu. Hắn ở phía sau chúng tôi nhưng đang tiến rất nhanh đến gần. Vóc dáng cao gần 2 mét của hắn ta trông ngồn ngộn ra. Hắn chen qua mọi người để đuổi theo chúng tôi. Trước khi chúng tôi kịp chạy, một tiếng còi hú vang lên ngay bên cạnh. Lốp xe rít lên khi Dean đột ngột dừng lại. Anh ấy nhảy ra khỏi xe và nhanh chóng đứng giữa chúng tôi và gã tiểu phu đến từ địa ngục. Này, dừng lại ngay! Jean ra lệnh và gã tiểu phu làm theo. Jean đặt tay lên khẩu súng công vụ của mình. Được rồi, giờ thì từ từ hạ dìu rồi đặt xuống đất. Sự hiện diện của người đàn ông này quá đáng sợ đến nỗi tôi không còn để ý gì đến vũ khí trong tay hắn ta nữa. Lưỡi dìu to bằng đầu tôi và được đánh bóng sáng choang như gương. Gã tiểu phu nhìn vào cái dìu rồi quay lại nhìn Dean. Hắn ta lắc đầu và bước tới trước. Dean lên tiếng. Này, không được tới gần. Gã đàn ông phớt lờ anh ấy. Dean vẫn cố cảnh cáo hắn. Thôi nào anh bạn, hôm nay không ai phải chết cả. Gã tiểu phu gần như đã ở trên người Dean. Dean chửi thề. Anh rút súng và điên cuồng xả điện. Anh ấy nhắm thẳng vào người gã tiểu phu lúc này đang cứng đờ, rên rỉ vì đau đớn trước khi hắn nắm được dây xích và giật nó khỏi tay Dean. Dean loạng choạng bổ nhào về phía trước. Gã tiểu phu vung một nắm đấm 1000 tấn vào đầu anh ấy. Dean văng ngược lại, hộp sọ của anh ta nảy lên trên vỉa hè.
Anh ấy chảy máu nhưng vẫn cố lăn qua, tên tiểu phu đá lại vào xương sườn khiến anh ấy văng ra xa. Anh rơi phịch xuống trong một mớ hỗn độn nhào nát. Dean nhìn lên chúng tôi rồi giơ tay lên trời một cách bất lực. Cút khỏi đây đi. Chỉ trong 2 bước chân khổng lồ, gã tiểu phu đã đến ngay bên cạnh Dean. Hắn vung chiếc rìu khổng lồ của mình. Nó trúng vào ngực Dean, hất anh văng qua bên kia đường và mất hút. Tôi chụp lấy tay Allison chạy đi. Khi đến nhà tôi thì gã tiểu phu đã ở ngay phía sau. Tôi biết dù chẳng có tác dụng gì nhiều, nhưng tôi vẫn khóa cửa trước lại. Súng để trên lầu mất rồi, tôi đã ngớ ngẩn để nó trên tủ đầu giường. Tôi vội vã chạy xuống chân cầu thang, nhưng bỗng cứng đờ người. Có tiếng bước chân chạy qua tầng 2. Có ai đó trong nhà. Allison nắm lấy cánh tay và kéo tôi lại. Có ai đó ở trên kia. Ngay lúc đó, tôi nghe thấy tiếng va chạm ở cửa trước, một đầu rìu đang đâm xuyên qua cửa. Ở đằng xa, tôi nghe thấy tiếng còi báo động, nhưng chúng cách chúng tôi tới vài phút lái xe, còn chúng tôi chỉ còn vài giây để sống sót. Allison mở một cánh cửa sau lưng tôi. Đó là cửa tầng hầm. Trời mẹ ơi, không! Tôi hét lên, nhưng cô ấy vẫn kéo tôi vào mà không tốn chút sức lực nào. Cánh cửa đóng lại và chúng tôi chìm trong bóng tối. Chúng tôi mò mẫm xuống cầu thang cho đến khi xuống đến chân cầu thang và bật đèn pin bằng điện thoại. Allison đi vào sâu hơn. Tôi do dự đi theo. Tôi nghĩ điều này sẽ không đủ thời gian để chờ tới lúc cảnh sát đến, nhưng vẫn tốt hơn là chết ngay lập tức. Lúc đó tôi đã nhìn thấy nó. Đó là một cánh cửa cũ dựa vào tường. Tôi nghĩ đó là cánh cửa ban đầu của căn nhà này. Tôi chưa bao giờ cố gắng tháo nó ra khỏi tầng hầm vì nó rất nặng. Allison bước đến cửa. Cô nhẹ nhàng lần theo viền ngoài của nó. Ánh sáng đột nhiên bao trùm lấy chúng tôi. Cả hai chúng tôi nhìn lên và thấy gã tiểu phu đã ở ngay đầu cầu thang. Chúng tôi đã bị dồn vào chân tường. Allison nắm lấy tay tôi, dùng tay kia mở cửa. Cánh cửa dựa vào bức tường bê tông. Cũng là cánh cửa mà tôi đã từng phớt lờ như nó không tồn tại. Cô ấy mở cửa và bên kia là một cánh rừng đầy cây cỏ sáng rực. Allison đẩy được tôi qua ngay khi chiếc rìu khổng lồ đập vào bức tường bê tông cạnh cửa. Tôi giật mình vì tia lửa bắn ra. Allison cũng nhảy qua cửa. Khi cô ấy đang đóng cửa, tôi thấy một bóng người thứ hai ở đầu cầu thang. Tôi không chắc lắm, nhưng trông gần giống Jordan. Cánh cửa đóng lại và không khí lập tức trở nên khác lạ. Trước đó đã từng có tiếng vo ve kỳ lạ. Bây giờ thì không gian lại trở nên trầm lắng, như kiểu được trị liệu vậy. Tôi chẳng mang nổi đến sự việc kỳ lạ vừa xảy ra. Tôi chỉ muốn ngủ một giấc, nhưng Allison cứ kéo tôi. Nào Kylie, cô không thể ở lại đây được. Chúng tôi phải đưa cô về chứ. Trời ơi, đầu tôi nhẹ bẫng, tôi thực sự không thể đứng vững nữa. Đây có phải là cảm giác khi phê chất cấm không? Tôi biết mình đang được dẫn đi đâu đó. Tập trung nào Kylie, cô không thể ở đây được. Giọng Allison vang lên đâu đó xa xăm. Tôi không nhịn được cười. Allison, đồ điên, tất nhiên là tôi có thể ở đây chứ. Bất cứ nơi nào tôi ở đều là chỗ này, nên tôi luôn ở đây, cho dù tôi đi đâu chăng nữa. Rõ ràng sự thật này quá hiển nhiên đến nỗi cô ấy phải hiểu chuyện đó chứ. Allison giật tóc mai trên đầu tôi. Tôi mở mắt ra, chúng đã nhắm lại được bao lâu rồi? Tại sao Allison lại làm thế? Đau quá. Đó có phải là một vòng lửa lơ lửng trong không khí không? Tôi ngã xuống đất, quá nhiều cảm xúc ùa vào từng tế bào trong cơ thể. Tôi nôn thốc nôn tháo không kiểm soát khắp mặt đất. Chết tiệt, mọi thứ đều đau đớn, một cơn co giật khác hành hạ cơ thể tôi và tôi nôn khan vài lần nữa. Ngay cả mắt tôi cũng đau nhức. Allison đang nghiêng người về phía tôi với vẻ lo lắng. Cô ổn chứ? Tôi lắc đầu. Sao mà ổn cho được? Chuyện gì vừa xảy ra thế Allison? Tôi cảm thấy như mình bị đảo lộn hết cả lên. Và chúng ta đang ở đâu vậy? Tôi không nhận ra môi trường xung quanh. Rõ ràng là chúng tôi đang ở trong một khu rừng nào đó, nhưng làm sao chúng tôi lại đến được đây? Chuyện đó bình thường mà, Allison trả lời. Mọi thứ sẽ sớm qua thôi, nhưng chúng ta nên xác định mình đang ở đâu và nhanh chóng di chuyển thôi. Đầu tôi vẫn còn quá choáng váng để giục cô ấy trả lời. Và nó lại không phải là một cơn choáng váng dễ chịu, mà giống như bị ai đó đấm vào mặt hơn. Tôi đã có thể rút điện thoại ra, có sóng rồi. Ý nghĩ đầu tiên của tôi là gọi cho Dean, nhưng sau đó tôi nhớ tới chuyện đã xảy ra. Thay vào đó, tôi vào Google Maps. Chúng tôi đang ở Darkwood Park. Có vẻ như có một con đường sỏi không quá xa từ đây.
Tôi đề cập đến chỗ đó và chúng tôi quyết định đi về phía đó. Chúng tôi cần sự hỗ trợ. Tôi đã thử gọi 911 nhưng không có ai trả lời cả. Tôi không có cơ hội thử thêm cuộc gọi nào khác. Điện thoại của tôi bị tắt máy. Điều này là bình thường ở khu vực này. Mọi người đều biết là không ai mang đồ điện tử vào Darkwood Park cả. Allison khom người xuống. Tôi cũng làm theo. Có chuyện gì vậy? Tôi thì thầm. Allison có vẻ do dự khi trả lời. Cô nên ở lại đây đi Kylie. Có một việc tôi cần phải làm. Có thể sẽ có nguy hiểm và cô đã đối xử tốt với tôi quá nhiều rồi. Tôi không thể chịu đựng được việc cô có thể sẽ bị thương. Tôi chống tay lên hông. Allison, cô đang nói gì vậy? Thứ nhất, nếu nguy hiểm thì tôi chắc chắn sẽ không để cô đi một mình. Và thứ hai, có chuyện gì cô chưa nói với tôi sao? Lại có một làn sóng năng lượng xung quanh cô ấy, nhưng không biết cụ thể là gì. Chỉ là một sự khác biệt. Như thể cô ấy không được mã hóa đúng ấy. Đó là lúc tôi nhìn thấy tòa nhà bê tông phía sau cô ấy. Nó gần như vô hình nhưng tôi có thể thấy một bảng điều khiển nhỏ trên đó. Thực sự không có thời gian đâu Kylie, chỉ cần biết rằng tôi rất biết ơn vì tất cả những gì cô đã làm. Nói xong, cô ấy đứng dậy và bắt đầu đi về phía nhà kho bê tông. Tôi nắm lấy tay cô ấy và ngăn cô ấy lại. Tôi sẽ đi cùng cô. Và đó là quyết định cuối cùng. Cô ấy rút tay ra nhưng không phản đối. Khi chúng tôi đến gần hơn, tôi có thể thấy tòa nhà bê tông chỉ rộng khoảng 10 x 10 mét với mái nghiêng cũng làm bằng bê tông. Cánh cửa bằng thép dày, nhưng Allison đã nhập mã và nó mở ra một cách trơn tru. Bên trong gần như tối đen, thứ duy nhất mà tòa nhà có là một cầu thang xoắn ốc đi xuống. Mỗi bậc thang đều có một ánh sáng mờ chiếu sáng. Tôi liếc nhìn Allison nhưng cô ấy đang đi xuống dốc rồi. Có rất nhiều điều không hợp lý. Bố mẹ cô thực sự ở châu Âu à? Tôi hỏi thì thầm. Bằng cách nào đó, tôi nghĩ trong lúc này thì thầm có vẻ là điều cần thiết. Đúng vậy, nhưng không phải theo cách cô nghĩ đâu. Tôi chưa bao giờ nói dối cô, nhưng tôi đã che giấu một phần sự thật khi tôi cảm thấy cần thiết. Allison nói. Cô ấy không phản đối, vậy chúng ta đang tìm kiếm thứ gì thế? Tôi hỏi. Chúng tôi đã đến chân cầu thang và đang đối diện với một cánh cửa khác. Tài liệu, tôi cần xóa thông tin trước khi có thể về nhà. Tôi thực sự nghĩ rằng tôi có thể sống ở đây, nhưng điều đó là không thể khi bọn họ biết tôi ở đây. Câu trả lời của cô ấy ngày càng trở nên mơ hồ đến khó chịu. Đó không phải là câu trả lời hay đâu Allison. Tôi bắt đầu cau có. Cô ấy thở dài và quay sang tôi. Tôi sẽ không kể cho cô mọi thứ đâu. Sẽ rất phi lý nếu tôi kể ra. Cô chỉ cần báo cho tôi biết nếu cô thấy những thứ liên quan đến máy tính. Tôi phát bực vì câu trả lời của cô ấy. Tôi cảm thấy như cô ấy nợ tôi vài câu trả lời. Chúng tôi đi bộ qua những hành lang tối tăm và yên tĩnh của mê cung ngầm trong 1 giờ đồng hồ. Chúng tôi tìm thấy nhiều căn phòng không rõ công dụng, nhưng không có căn phòng nào có thứ mà Allison đang tìm kiếm. Chúng tôi đi lên 1 tầng và mọi thứ đã thay đổi. Các bức tường chuyển từ bê tông sần sùi, được thắp sáng bằng bóng đèn trần cách nhau 3 mét sang tường sơn phẳng phiu, và hành lang được chiếu sáng tốt, thậm chí còn có thảm trên sàn. Chỗ này có cảm giác sờn cũ rồi, như thể mọi người thường đi lại trong khu vực này. Và chỉ trong tích tắc sau, chúng tôi nhìn thấy ai đó ở xa phía trước. Đó là một người đàn ông mặc đồ giản dị, đang cầm súng trường đi ngang qua hành lang chúng tôi đang đứng. Anh ta có vẻ không nhìn thấy chúng tôi, nhưng Allison đã nhanh tay kéo tôi vào căn phòng trống gần nhất. Chúng tôi nín thở đứng trong bóng tối. Khi xác định rõ là không có ai đến gần, tôi mới rón rén bật đèn. Một giọng nói trầm đục hơn bất kỳ giọng nói nào tôi từng nghe trước đây cất lên. Ồ, chúng ta có gì ở đây nào? Tôi quay lại, nghĩ rằng đó có thể là một lính canh. Nhưng thay vào đó, tôi lại thấy thứ gì rất khác. Một thứ thật khủng khiếp. Đằng sau bộ song sắt thép dày là một người đàn ông da ngăm đen, không giống như người da đen châu Phi, mà toàn bộ cơ thể hắn ta từ đầu đến chân đều có màu đen bóng. Người hắn hoàn toàn không có lông, tôi có thể nói thế vì hắn ta khỏa thân, và thật không may là hắn có vẻ rất vui khi nhìn thấy chúng tôi. Đôi mắt hắn ta màu đỏ sẫm và không có đồng tử, phía sau hắn có một cái đuôi đang ve vẫy. Đã lâu lắm rồi không có ai vào phòng tôi.
Điều gì đã khiến một cặp đôi tuyệt vời như vậy đến đây với tôi thế nhỉ? Tôi lùi lại cho đến khi tôi đụng vào bức tường xa phía sau. Thứ này không nên tồn tại. Nó thật sai trái. Tương tự như Allison, có một luồng khí mang mùi hương của những nơi xa xôi. Thứ trước mặt chúng tôi có một luồng khí toát ra sự chết chóc và hận thù. Allison trừng mắt nhìn lại con quái vật ghê tởm. Bọn tao không đến đây để mua vui cho mày. Bọn tao sẽ rời đi ngay bây giờ. Nó cười khúc khích. Vậy hả? Tao có hơi nghi ngờ điều đó đấy. Ngay lúc đó, cánh cửa kêu bíp và bắt đầu mở vào trong. Allison đá nó đóng sầm lại. Tôi nghe thấy tiếng chửi thề bên ngoài. Qua ô cửa sổ nhỏ, tôi có thể thấy ít nhất 4 tên lính canh. Chúng tôi lại bị mắc kẹt một lần nữa. Con quỷ tử thần đang tận hưởng. Bọn mày định đi đâu thế? Đồ con hoang. Chắc là không phải vào tay những kẻ đang chờ đợi ngoài kia đâu nhỉ? Allison cắn môi, cô liên tục nhìn qua lại giữa thứ trong lồng và cánh cửa. Cuối cùng, cô quay sang cái lồng. Nói rõ ràng đi đồ khốn, mày muốn gì đây? Nó cười to toét, để lộ một bộ răng nanh dài. Tao không có xích mích gì với loại người như bọn mày. Hãy để tao chơi đùa với những kẻ muốn hại mày. Tụi bay sẽ thấy mình chỉ có lợi thôi. Tôi không thể kìm được. Tôi hỏi, mày là thứ gì? Ánh mắt của thứ đó hướng về phía tôi. Tôi cảm thấy sự căm ghét tỏa ra từ nó, đến nỗi tôi gần như phát ói lần nữa. Tao là những gì chúng đã tạo ra, là công cụ hoàn hảo cho nhu cầu của chúng. Chúng đã bóp méo tao, làm tao lạnh lẽo, để thế giới của tụi bay có thể ấm áp hơn một chút. Nhưng năng lực của tao khiến chúng sợ hãi, vì vậy chúng đã nhốt tao lại, vì chúng không đủ can đảm để tiêu diệt tao. Tôi phải dựa vào Allison, thứ đó đã tác động đến tôi kiểu gì đó mà tôi không thể lý giải được. Allison nói một cách gay gắt. Không được đụng vào Kylie, hãy làm những gì mày muốn với những kẻ khác ở đây. Cô ấy tự tin sải bước về phía trước và bắt đầu gõ trên bảng phím điều khiển. Tôi kinh hãi, cô ấy thực sự định thả thứ đó ra. Allison, khoan đã, đừng. Với một tiếng bíp, cái lồng mở ra. Thứ bên trong cười, nghe như một quân đoàn từ địa ngục vọng ra từ nó vậy. Nó biến thành khói, rồi đột ngột xuất hiện trước mặt tôi, chỉ cách vài tấc thôi. Cái lưỡi đen ngòm của nó liếm môi, đôi mắt kinh hoàng của nó nhìn chằm chằm vào tôi. Nó vuốt ve má tôi, những ngón tay của nó có móng rất dài và dày. Và rồi nó biến mất, chỉ để lại một làn khói mỏng manh. Ngay lập tức hành lang bên ngoài tràn ngập tiếng la hét và tiếng súng. Tôi bịt tai lại, tiếng thịt tách khỏi xương thật kinh hoàng quá mức chịu đựng. Tôi sẽ không diễn tả cảnh tượng đang chờ đợi chúng tôi khi chúng tôi rời khỏi nơi này đâu. Chỉ cần biết rằng không có ai phiền đến chúng tôi khi chúng tôi bước ra ngoài là đủ rồi. Không chỉ có hành lang mà mấy căn phòng kia đều có nạn nhân. Tất cả những bức tường đều được sơn lại bằng máu tươi. Cuộc tàn sát không chỉ là một cuộc chiến, thứ đó đã lấy rất nhiều niềm vui từ những gì nó đã làm với họ. Tác phẩm nghệ thuật của nó sẽ ám ảnh tôi cho đến ngày tôi chết. Cuối cùng chúng tôi cũng tìm thấy thứ Allison đang tìm. Cô ấy đã đốt căn phòng. Còn việc làm sao cô ấy biết chỉ cần làm thế là đủ thì tôi không biết. Tôi đã hỏi xong, tôi chỉ muốn về nhà và không bao giờ nghĩ về hôm nay nữa. Chúng tôi rời đi hệt như cái cách chúng tôi bước vào. Chuyến bộ hành của chúng tôi qua khu rừng thật yên ắng, ngoại trừ tiếng đội trực thăng đang bay trên đầu chúng tôi, chắc là đang đến nơi chúng tôi đã rời đi. Tôi có cảm giác sẽ lại có rất nhiều ngôi nhà bỏ hoang trong thị trấn mà tôi thậm chí còn không biết tại sao mình lại nghĩ vậy. Nhưng tôi thấy mình cũng có một phần trách nhiệm đối với việc đó. Khi tôi đến rìa thị trấn, tôi phải gọi trực tiếp đến sở cảnh sát Greenbrier vì 911 vẫn chưa hoạt động. Adrian đón tôi bằng xe tuần tra. Lúc đó, tôi mới nhận ra Allison đã mất tích. Tôi nhìn quanh một lúc nhưng không thấy cô ấy đâu cả. Và tôi cũng không mấy bận tâm. Đúng là cô ấy đã cố cảnh báo tôi, nhưng tôi cảm thấy đáng ra cô ấy có thể trung thực với tôi hơn trước khi đưa tôi vào trò hề tồi tệ đó. Adrian đang làm nhảm với tốc độ 10 triệu dặm một giờ như thường lệ khi tôi ngắt lời anh ấy. Adrian, anh có nghe tin gì về Dean không? Adrian trả lời trong khi vẫn nhìn thẳng về phía trước. Dean à? Ồ vâng, thằng cha đó vẫn ổn, áo giáp của anh ta đã chịu được hầu hết đòn đánh. Chỉ gãy vài cái xương sườn và mất vài cái răng hàm thôi.
Nửa cái đồn cảnh sát sẽ ăn mừng nếu họ qua cửa tử dễ dàng như anh ta. Tôi nói với cô rồi, cô gái, chúng ta phải đưa cô trở lại bàn làm việc. Mọi thứ đang loạn lắm. Tôi nói thật đấy. Adrian đã làm đúng như vậy, anh ấy thả tôi xuống trung tâm tổng đài. Đèn đã tắt nên tôi phải khởi động máy phát điện dự phòng. Tôi cố không nghĩ đến vết máu bắn tung tóe trên một chiếc bàn ở gần đó. Khi có điện trở lại, tôi đeo tai nghe và trả lời cuộc gọi đầu tiên. Trung tâm 911 Greenbrier, tình huống khẩn cấp của bạn là gì?